어제 제가 웨어 플레이트 설명할 때 빼먹은 게 있어 그거 잠깐 추가 설명하고 지나갈게요. 昨天他那个讲 Web Play 的时候有一个忘说了嘛，先这个先说一下。 Đấy là hôm qua có web letter là nói là còn một cái phần mà ông ấy bị lọt mất chưa nói đến nhá. Thì bây giờ nói nốt. 그 포뮬라 들어가가지고 어제 그 랭스하고 그 다음에 스트링에 대해서 잠깐 설명했었는데 중요한 게 요 리얼도 중요하거든요. 昨天那个他说的说那个就 fx 嘛 formula 上那个说的话 string 和就 length 说了嘛，插了一个那个 real 最上面那个现在开始说 real。 Thế là hôm qua ông ấy đã nói về trong cái phần web letter thì ông đã nói cái phần là string và length rồi đúng không? Thế và còn một cái phần quan trọng nữa là phần real là cái đầu tiên đấy, bây giờ sẽ nói nốt. 그 리얼은 어느 때 쓰냐면은 리얼은 그 숫자를 인식하기 때문에 이렇게 개수나 이런 거 숫자 간단한 더하기 빼기 이런 거 할 때 쓸 수 있습니다. real 是就这样的 real 是就那个他认识那个数字嘛，要什么那个什么那个我们要个数呢，数量的那个东西调整的时候那个用那个。 Real là nó có thể là nó nhận được những cái lệnh về cái kích cỡ hay là về cái số lượng. Thế nên là ví dụ mình muốn thay đổi về kích cỡ của web letter hay là số lượng của web letter là mình có thể sử dụng cái real này. 그 사용 방법은 일단 어제는 요 홀을 2개 했다 4개 했다 이거를 액티브 디액티브를 썼는데 지금은 이제 그 리얼로 해가지고 재현한 방법을 써볼게요. 昨天是我们那个这个空间那个这个嘛，这个空的那个大小嘛，个数嘛。昨天用的话，昨天的 active deactive 那个用了嘛，现在开始用那个 real。 那个 Hôm qua là cái kích cỡ của lỗ này hay là cái số lượng của lỗ là mình đã sử dụng cái activity để làm đúng không? Thế hôm nay mình sẽ sử dụng thử cái real này nhá. 자, 이 패턴은 사용하는 거 설명 안 하고 바로 넘어갈게요. 패턴 이거 뜯어봐 제가. Cái pattern này các em đều biết rồi đúng không? 뭐 예를 들어서 홀이 이렇게 있다고 치고. 假如说就这样， Thế này nhá. 就这样做的时候， 지금 제가 이거를 이 홀을 패턴으로 돌려가지고 이쪽 홀은 2열, 이쪽 홀은 4열을 만들었어요. 他那个用 pattern 那个这边2个，这边4个了嘛。 Đấy, thế là ông ấy đã sử dụng cái pattern này để tạo ra là 2 cái lỗ và một hàng 4 cái nữa đúng không? 이제 리얼을 써가지고现在开始用 real 啊。 Bây giờ bắt đầu dùng real nhá. 리얼을 2개를 만들었습니다. 2个做 real LR 嘛。 Giờ là sẽ làm real của 2 cái này nhá. 수량을 입력하고 数量那个进行一下。 Số lượng vào nhá. 이거를 파라미터를 걸어주는 거죠. 조금만 속도를 좀 줄여야 돼. 속도를 좀 빨리 지나가니까. 아, 예. 조금만 천천히. 리얼을 패턴을 더블 클릭한 다음에 패턴 더블 클릭. Và vào cái pattern đấy và là kích đúp nhá. 这样那个有数字出来了吗？ 우클릭 에디트 포뮬라. Và 右面那个啊。 chọn edit formula nhá. 포뮬라. 그래서 L L 选右下。 세컨드 Second 디렉션에 가서 Second direction nhá. R R. 그래서 OK 하게 되면은 Ok. 다음부터는 이 패턴이 fx가 걸린 상태로 유지가 되는 거죠. 这样的话，那个 pattern 是就 fx 跟那个连接了嘛？这边不能那个它自己那个了嘛？这样。 Như thế này là cái pattern nó đã liên kết với cái phía trên rồi. Đấy là bản thân nó ở trong đấy là nó sẽ không thể nào tự nó thay đổi được nữa. Tự mình có muốn di chuyển, mình muốn thay đổi ở trong đấy cũng không được. 그리고 그래서 개수를 제어하면은 2개가 되는 거죠. Đấy, mình sẽ thay đổi ở trên này. 이게 하나하나 하니까 에러가 나는데 이런 식으로 에어플레이트 그 볼트 개수를 2개나 4개로 조절할 수도 있습니다. 这样也可以控制那个个数嘛？ Như thế này cũng có thể là thì mình sẽ khống chế được tốt hơn cái số lượng của những cái lỗ ở trên cái web letter. OK。 Được chưa? 不太明白马上说一下也可以了。 chỗ nào không hiểu nói luôn nhá. 방법이 그 액티브 디액티브도 말고 이 안에 들어가서 이거를 잘 이용하면은 방법은 굉장히 많아요. 카티아는. 他说那个有很多那个方法嘛 ，FX 里面有很多方法，这个东西
不能全部都说，但是有很多方法，你们自己有时间你们自己都学习的话，有更好的那个方法嘛。 Thế là tức là trong cái FX này thì là nó có rất là nhiều cái cách để làm này. Thế nhưng mà các em là bởi vì vào thời gian nó có hạn nên ông chỉ nói vài cái đơn giản và vài cái mà mình hay dùng ở đấy, thường dùng ở trong này. Thế còn lại các em có thời gian thì các em có thể luyện tập thêm những cái khác. 그래서 저희 설계 쪽에서 쓰는 거는 요 타임 빼고 매스까지만 보통 씁니다. 我们那个一般的那个设计的时候用的时候东西，就那个出来那个 time 嘛，然后都 mass 那里我们得经常用的东西，下面都一般都没有那么经常用。 Ở phía bên dưới ấy, thì là những cái lệnh phía bên dưới là thường mình không dùng đến, và trong quá trình thiết kế thì mình cũng thường sử dụng thêm cái lệnh time hay là mass, thì những cái đấy là các em có thể tìm hiểu thêm. 그러면 어제 그 디액티브하고 액티브하고 요거하고 봤을 때 어느 쪽이 그런 맛있어요? 고수들은 이걸 많이 쓰고요. 조금 처음 접하면은 디액티브 액티브를 많이 쓰죠. 一般的情况下，diactive active 昨天那个是一般的那个就刚开始做的人都经常用的，然后所以有一点那个厉害的人，做的那个熟的人都是用这个命令，刚才那个 real 啦那个东西 fx 都用一下。 Đấy là bình thường thì những cái người mới học, những người mới làm ấy thường là người ta sẽ sử dụng những cái lệnh như là activity như hôm qua nói. Thế còn là những cái người mà có cái thời gian tức là sử dụng CATIA lâu hơn một chút và người ta thiết kế lâu hơn một chút thì người ta có thể là chọn sử dụng những cái lệnh ở trong FX như là rear các cái vừa rồi. 그 이유는 그 룰을 걸 때 요런 수치를 룰을 걸리는 것들은 그 부등호 기호 있잖아요. 뭐보다 크거나 작거나 뭐 그런 것들을 적용할 수 있거든요. 이게 그래서 좀 더 고급화가 가능해요. 이게. 为什么呢？这个东西，假如说那个这个什么有数字嘛，是不是？控制那个数字的时候，就那个 real 啦那个东西 ，fx 那个是比较那个好做，然后那个比那个什么，就那个有一点高级的那个功能也有嘛。所以说那个假如说嘛那个等于什么大呢，等于小呢，这个东西也是可以控制的。 Vì sao ông ấy nói như thế là bởi vì là khi mà mình sử dụng những cái lệnh rear hay những cái lệnh như ở trong cái FX như vừa rồi ấy, thì là cái thứ nhất là cái cách làm của nó cũng sẽ khoa học hơn, thứ hai nữa là cái hiệu quả của nó cao hơn và nó sẽ nhận được những cái lệnh một cách tốt hơn. 기본적으로 그냥 이게 리얼이나 저걸 저기 포뮬라 기능을 써서 하는 게 일단 낫겠네 일단은. 근데 보통 같이 씁니다. 그냥 자기가 만들기 편하고는 쓰기 편하게. 그래서 이제 那有的公司有的人就这样一起用嘛 ，diactive active 用，这个也是用嘛。那个是他自己怎么，他习惯怎么样就那样怎么样。 Thế nhưng mà nói như thế không có nghĩa là các em bắt buộc các em phải sử dụng theo cái cách này hay cách kia, mà mỗi một người thì là trong cái quá trình thiết kế là mình chọn sử dụng những cái mà nó hợp với mình hơn, mình sử dụng nó mình cảm thấy là nó dễ sử dụng hơn. 그 이제 그래서 이 리얼로 이제 된 실제적인 화일을 한번 띄워볼게요. 现在把那个就那样做好的东西先打开一个看一下。 Bây giờ ông ấy sẽ mở một cái mà ông ấy đã làm rồi cho các em xem nhé. 그 보통 많이 쓰는 그 피어스 펀치 이게 그 HIT에서 처음에 만든 건데요. 那个打开一个那个 PS 分级。 ví dụ như cái PS Fancy này nhá. 이게 아마 이런 안에 룰은 그 처음에 우리나라에서 HIT가 제일 먼저 만들었기 때문에 아마 똑같을 거예요. 보통 다 이걸 쓰니까. 한국那个咱们那个做的公司嘛，在那边做的嘛。 Đây là có một cái công ty mà chuyên môn làm về cái này, nó đã làm ra cái PS Fancy này rồi. 그래서 지금 이거를 보면 여기에는 잘 안 보이지만 요 아세이 넘버 얘는 스트링이고 얘는 리얼이에요. 这个是他说那个 number 什么 assay number 02是 string，那个下面是那个是 real。 Thế là và ở trong này là có cái phần ASCII number với lại path number này là hôm qua có nói rồi đúng không? Một cái là string, một cái là real. 저 어떻게 그걸 확인해야 되는데? 그래서 이 스트링 같은 경우에는 문자와 숫자가 같이 쓸 수 있어가지고 뭐 이렇게 문자를 써도 이게 이렇게 문자가 바뀌는 거죠. 是 string 的话，那个数字什么那个一般的那个字都可以认识嘛，所以说 XX 呢什么数字进去都 OK 了嘛。但是那个下面是那个不能 XX 的 ，XX 嘛都错误的嘛。 Chỉ认数字就对了。 对啊。 với cái lệnh string ấy thì là tức là em
nhập vào đấy là chữ hay là số nó đều có thể nhận lệnh được. Nhưng mà với cái lệnh gì nhỉ? Vừa xong là lệnh gì? Lệnh rear thì là bắt buộc là phải số, còn là chữ là nó sẽ không nhận lệnh được. 고민될 거라. 요거는 그래서 리얼 많이 해. Đây là 이건 rear nhá. 엑셀 액세스를 넣게 되면은 이렇게 에러 Đấy, 메시지가 khi 주 mà mình sử dụng chữ vào trong cái lệnh rear này thì là nó sẽ báo lỗi ngay. 좀 지랄마 리얼和리얼和那个 string 什么区别？ Đấy, thế là mình đã có thể biết được là cái lệnh string và cái lệnh rear nó có cái sự khác biệt thế nào rồi nhá. 리얼是只能那个认识数字嘛，不能那个是那个一般的那个字那个。 rear là nó chỉ có thể nhận được số thôi, còn chữ là nó không nhận được nhá. 그래서 여기는 반드시 숫자가 와야 되기 때문에 다른 숫자를 입력하면은 보통 우리가 파트레스로 볼 때 요거 다음 번호가 요거기 때문에 자동으로 더하기 1이 돼서 번호가 매겨지는 거죠. 그래서 예를 들어 보면은 100번 치면 얘는 이게 지금 자동 업데이트가 안 된 건데 100번 치면 알아서 101번으로 가는 거죠. 지금 어떤 게 파트 넘버를 예. 리얼로 걸어놨기 때문에 수치가 입력이 돼가지고 예. 150을 치게 되면은 예. 얘가 150번이니까 파트리스트 쓸 때는 고민대가는 자동으로. 예, 자동으로 150이 1이 더해져가지고 갈 수가 있다 이거죠. 这个是就这样子了嘛。它如果这边现在那个数字150那个，你把这个数字进去的话，这个是150嘛，它在下面自动更新了，它加一了嘛。 Thế cái này tức là cái ở trong ví dụ như bây giờ ông ấy thay đổi cái số thứ tự của cái part number ấy thành 150 rồi thì ở trên phía trên cái tên của bản thân nó là nó cũng sẽ thay đổi thành 150 đúng chưa? Thế và cái tiếp theo nó sẽ tự động nó mặc định là nó thêm một số nữa nó thành 151. Được chưa? 그래서 그 방법은 더하기 1만 해주면 됩니다. 那个是怎么控制的？那个它是现在给你们 Bây 看 giờ là 一 ông ấy 下。 dạy cho các em cái cách khống chế giữa hai cái 它 trật 自 tự 动 với nhau. 加一了嘛？那个是控制怎么控制的？那个。 여기 지금 안 보이게 숨겨놨는데 이걸 보면은 그게 숨겨져 있는 걸 어떻게 알아요? 근데 그걸 어떻게 알 수 있어요? 여기 지금 16이라는 게 16개가 숨겨져 있다는 거예요. 这个后面那个16嘛，这个是后面16个隐藏的意思嘛，在隐藏的意思。 Cái mở ngoặc đóng ngoặc ở trong cái parameter mở ngoặc đóng ngoặc nó có 16, nó có số 16 này là tức là nó có 16 cái nó ẩn đi. 先那个看一下那个东西，隐藏的东西是什么东西 Bây？ giờ mình sẽ xem là những cái ẩn đi là những cái gì. 하이드된 거를 다 한번 쇼웨이를 볼게요. 전부隐藏的东西全部拿出 chọn 来 hiện 的 toàn。 bộ những cái mà đã ẩn. 이거를 하이드 시켜놓은 이유는 굳이 이게 보이면은 더 트리가 복잡해지기 때문에 내가 입력할 수 없는 것들은 숨겨놓는 거죠 일반적으로. 那就这样，为什么要隐藏嘛？这个是这么多东西，一般的经常没用的东西，先隐藏掉，那个我那个看得清楚一点嘛。 Vì sao mà người ta phải ẩn đi nhiều như thế là bởi vì những cái mà người ta ẩn đi là những cái không thường sử dụng đến đúng không? Không thường phải sửa đến. Thế nên người ta ẩn đi để người ta có thể chọn lựa được những cái thông tin mà người ta cần nhanh hơn. 그래서 이 더하기 1이 출력되는 명령문이 숨겨놓은 것 중에 요겁니다. 那个加一是那个命令是这个命令。 Cái mà thêm 150 chuyển sang tự động chuyển sang 151 ấy là nó ở trong cái này. 这样。 그래서 external parameter part number 플러스 1 external parameter에서 part number 150에 더하기 1 해서 151이 출력되는 거죠. 这个 external parameter 那个加那个一，这样那个控制到它自己那个后面自动那个。 Nó là sẽ là ở trong cái phần external parameter vào phần part number sau đó thì cộng thêm 1. Được chưa? 理解了吗 Hiểu không? ？external parameter 是什么东西知道吗？ External parameter các em biết là cái gì không? 이 external parameter는 그 카티아에서는 그 external이 붙으면은 딴 데서 갖고 왔다는 소리예요. 你们 external 是明白吗？什么东西吗？ Các em có biết external parameter này là cái gì không? 不明白吧？你不明白没问题。这个 external 是这个意思吗？不是这个从现在这个它的里面东西那个 copy 过来，从外面多进来的东西的意思吗？知道吗？ Thế cái external này nó có nghĩa là không phải là cái số những cái ở trong nó không phải là ở trong cái bản vẽ này có mà là từ phía bên ngoài mình copy vào. 不是这个里面这个卡提亚
这个数据没有这个里面，这个从外面东西进来的这个，所以是 external 是外部嘛，是不是？从外面过来的意思嘛。 Thế tức là cái external này có nghĩa là những cái số liệu này nó không phải có sẵn trong cái CATIA này mà là mình lấy từ một cái nơi khác mình cho vào trong đấy. 그럼 엑스터널을 하나를 한번 예. 들고 와보자. 한번 어떤 그래서 그랬을 때 익스터널이 뜨는. 익스터널에 대해서 이제 일단 그 요 파라메타 이제 원래 끝난 거고요. 예. 익스터널을 센 파라미터의 주장 대수라. 파라미터. Parameter như này được chưa? 그냥 진짜 엑스터널 정말 콩전이 이렇게 되는 칸이다. Bây giờ ông sẽ dạy cho cách là mình cái khống chế cái external như nào nhá. 수도怎么样? 수도 이거. Cái tốc độ như này có nhanh quá không? 여기 이거 잘 마이디야. Ừ. 매운디야. Có vấn đề gì không? Mấy 수도 ông 이거 타이 수도 Không. 타이파이 수 Vấn đề 바샤와를 không? 절리야. 아? 수도 타이르야. Có nhanh không? Mấy không? 매우 원티도 이거 CPU 수도 매운디도 있어. 수지도 CPU. 아 이게 자동으로 가는구나. 이거 저번에 제가 드린 거 안 보셨죠 아직? 예, 아직 안 줬어요. 그때는 일이 너무 바빠. 아 예. 저번에 그 간단하게 스트림 만든 거 중에 이걸 설명하려고 했었는데 Gì? 처음부터 다시 만들어야 되겠네요. 그거를요? 아 저는 이게 다 배포된 줄 알고. 아, 그러면은 이게 그때 그 파일인가요? 똑같은 예, 파일? 예, 예. 걔들이 아직까지 시간이 없어서 못 봤어요. 그러면 요 바빠. 예, 그럼 뭐 처음부터 요거부터 오늘 설명하죠. 뭐. 일단 이제 엑스터널이 그럼 일단 같이 설명되는 건가요, 그럼요? 여기에서? 엑스터널은 조금 나중에 가야 됩니다. 엑스터널 在后面一点先这个说明一下然后 external 就在后面 Sẽ nói cái này trước một chút nha, sau đó thì mới nói đến external nhá. 그 먼저 다른 다이를 그린 거를 먼저 참고들 한번 띄워보고요. 그 왜 이렇게 해야 되는지. 先打开看一下一个那个以前做好的东西给你们看一下为什么这样做说一下 Bây giờ sẽ mở một cái ngày trước đã làm sẵn rồi cho các em xem để các em biết là tại sao người ta lại làm như thế nhá. 근데 제가 여기 와서 이렇게 좀 뜯어보니까 이 룰은 비슷하게는 가는데 이렇게 아주 기초적인 것만 이용해서 쓰는 것 같아요. 여기에서 예, 예. 他这边过来看你们那个以前那个画的那个CATIA data 嘛看的话我们的那个图纸也有那个一点点那个什么 rule 啦什么东西也有一点点但是那个太那个用的太简单了嘛所以说那个在那个用的那个高级的东西再用一下 Thế tức là ông ấy cũng có xem qua từ hôm qua đến giờ sang thì ông cũng có xem qua những cái bản vẽ của các em, CATIA của các em thì là các em cũng đã có những người cũng đã sử dụng qua những cái lệnh ruler hay các cái mà như vừa đây ông muốn nói nhưng mà các em đang dùng ở cái trạng thái là rất là đơn giản. Thế là ông ấy muốn cho các em tìm hiểu sâu hơn và có thể sử dụng sâu hơn cái lệnh ấy một chút. 왜 안 가죠? 어디? 아니 거기서 지금 이걸 당겼기 때문에 아마 거기서 이걸 당겨서 바깥에서 당겼으면 괜찮은데 이거 지금 거기서 열고 있는 상태에서 얘를 당겨버려 놓으니까 지금 그렇게 안 맞죠. 그렇군요. 잠깐 끌까요 그럼 녹화를? 잠깐 여기 스톱 시키면 되죠. 얘를 좀 그 이제 보통 다이를 보면은 이 앞에 그 인풋 데이터라 그래가지고 뭐 프레스가 있을 수도 없고 없을 수도 있지만 뭐 보통 레이아웃이나 아니면 이 뼈대를 갖추는 축들 요런 인풋 데이터를 보통 만들고 이제 다이를 만들거든요. 노라다이 어파다이. 근데 요 인풋 데이터를 만드는 걸 살짝 보여드릴게요. 我们那个一般的情况下那个什么那个图纸里有那个什么CATIA有那个 input 嘛那个里面有我们这个什么产品啊那个 press 啊什么东西都有嘛现在开始那个给你们看一下 input 那个有什么做法 Thế là bình thường là khi mình làm CATIA là mình đều phải làm cái phần input đúng không? Đưa tất cả những cái dữ liệu của khuôn hay là của press các cái vào trong input. Thế bây giờ ông ấy sẽ dạy cho các em làm là sắp xếp cái input. 그래서 이 인풋이라는 게 요 방이라는 것만 좀 줄여서 됐다고 생각하시고 요걸 보시면 편할 것 같아요. 지금 그 님
00xxx를 인풋이라고 생각하고 아니죠, 이제 여기 이 그다음에 인풋 통째로. 这里有 input 嘛 input은 좀那个 input 嘛 Là cái input đây nhá. 그래서 먼저 인풋 데이터 안에는 이 축들이 먼저 들어가고, 그 다음에 그 아이템에 맞는 레이아웃이 들어가고, 그 레이아웃에 맞는 스틸을 이 한 방에 같이 그리는 게 가장 편해요. input 里面就这个很多那个周标嘛周标还有 DL 还有这个是有所有的东西要进去之后这个里面全部一起全部弄下这样的做的好 Thế là trong cái input thì nó có rất nhiều, có ví dụ như là có cái hệ tọa độ này, hay có die layout, hay có những cái gì, và ông ấy sẽ làm cùng một lúc tất cả những cái bước đấy. 그래서 지금 보면은 여기 그 어퍼다이 안에 스틸이 이렇게 있지만, 이 스틸이 있지만 이 스틸 이 방에서 직접 스틸을 그리는 게 아니고 여기 인풋에서 스틸을 그려갖고 여기다 카피만 해서 넣는 거죠. 现在这个 upper die 里面有那个 steel 嘛 upper steel 嘛 upper steel 有 upper steel 但是那个 upper steel 没有那个 upper die 那个里面画嘛 input 里面画出来之后那个东西 copy 到那个什么 upper die 上嘛是这样的 Thế bây giờ là ở trong cái upper die là có phải là nó có upper steel không? Thế nhưng cái upper steel này của ông ấy thì ông lại không vẽ trong cái upper die luôn, mà ông ấy sẽ vẽ ở trong input, sau đó thì ông ấy copy xuống dưới cái upper die. 그래서 이 스틸 카피라는 폴더가 생긴 겁니다. 所以说 steel copy 这个 tree 为什么有那个就那个意思嘛 Thế nên là trên cái input này nó mới có cái phần steel copy. 그래서 이제 이 카티아 이 전체 파일 중에서 이 00-000-X 시스템 이 파일이 제일 중요한데, 이게 이제 그 카티아 전체 뼈대를 이루는 파일입니다, 이게. 这个 Katia 那个里面这个0000这个 Axis System 这个嘛这个是 Katia 上最重要的那个东西这个是所有的那个数的结果就按照这个嘛所以说这个一定要那个注意 Cái hệ tọa độ này ở trong này là acid system này là cái này nó là quan trọng nhất trong phần Katia, thế nên là các em phải chú ý đến phần này nhá. 그래서 여기를 이게 이제 보니까 여기서도 이걸 쓰는데 한 반 정도만 쓰는 것 같아요, 제가 볼 때. 他说我们图纸也是也有这样子的嘛他看的 Trong bản vẽ của mình cũng đã có thể hiện qua những cái này đúng không? 他觉得看的话他用的比我们的用的2倍嘛所以说我们的用的东西比他那个一半左右少一半 Thế là ông ấy thấy là cái mà những cái mà trong cái kết cấu của mình sử dụng là khoảng tầm là một nửa những cái mà ông ấy sử dụng. 그래서 여기는 기본적으로 상하에 연동돼서 관련한 것들, 상하, 뭐 패드, 아니면 하이형 스틸의 베이스면 이런 것들이 다 여기 있어야 밑에서 나중에 설계할 때 편리해지는 거죠. 所以说这边的话 upper die lower die pad 什么那个基准面所有的基准面在这里控制嘛 Thế nên là ở trong này ông ấy sẽ khống chế tất cả toàn bộ những cái mặt tiêu chuẩn của upper die, lower die, pad, tất cả các mặt tiêu chuẩn vào trong cái acid system này. 그래서 파라미터를 간단하게 먼저 만들고요. 이렇게 스타트 하이트, 그다음에 이게 다이 하이트인데 D로 되어 있네. 다이 하이트, 패드 데이텀, 뭐 로아 스틸 데이텀 이런 식으로 다이 사이즈도 이렇게 쭉 먼저 수치를 만듭니다. 先这样嘛 parameter 里面 die height 什么 start height pad date 什么这样都全部要这里都做一下一个 parameter 一个做一下一个 Đầu tiên là sẽ ở trong cái phần parameter là mình sẽ nhập vào star 2, die 2, pad datum hay là lower steel datum các cái vào. 그래서 지금 이 축들이 보면은 이 안에 있는데 이거는 그 내가 스스로 정하는 이름이죠. 예를 들어서 01이면 하형을 쓰고 02면 상형을 쓰고 버기면 하형 스틸을 쓰고 패드를 쓰고 이렇게 자기 나름대로 이름을 구축하면 됩니다. 이거는. 그거는 일단 뭐 나중에 이제 통일시켜 버리면 되겠네요. 그렇죠. 예. 这个是它下面那个 Axis System 下面有很多那个坐标嘛这个是他自己定他自己定如果01的话那个项目02的话 upper die 嘛什么这样那个是他自己定但是呢以后我们自己一个定下来之后给你们的话就
每个人都一起用一下就可以，一起用一下。 Thế, tức là trong cái phần acid system này thì nó có rất là nhiều hệ tọa độ nhỏ này. Thì những cái hệ tọa độ này là 01, 02 hay là ví dụ 01 là mặc định lower die, 02 là mặc định upper die, các cái này là ông ấy tự làm. Thì về sau là ví dụ như là công ty mình thì mình sẽ làm sẵn, là một người làm sẵn, và sau đó thì mọi người đều mặc định là ví dụ 01 là lower die chẳng hạn, ví dụ như thế. 그래서 여기 다이 엑시스에 관한 요 폴더는 요 축에 관한 것만 정보만 있고요. 요거는 그 다이에 관한 정보를 따로따로 지금 분리해서 놨습니다. 那个 die axis 那个是就那个所有的那个周位在这里嘛。die control 那个，잠깐만 die control die control 那个什么 die size 啊什么什么这样的东西在我这里就全部进去。 Trong cái die acid kia thì là toàn bộ các hệ tọa độ đặt vào trong đấy. Trong cái die control này thì là có những cái này, die size này, mirror này, các cái. 왜 그렇게 해야 돼요? 이유가 있지 않나요? 뭐 특별한 이유는 없고 이제 이게 이 축을 먼저 기준으로 해가지고 이제 이 축을 기준으로 이제 그 뼈대를 만드는 거거든요. 그래서 그냥 분리하는 겁니다. 这样那个为了那个什么这样的话方便嘛，那个什么全部一起这样的话，那个以后看得清楚啦，所以全部要这样的分开那个东西。 Phân ra như thế này, làm vào thành hệ thống như thế này thì về sau mình xem mình kiểm tra hay mình nhìn nó cũng sẽ rõ hơn. 그래서 이런 수치나 파라미터 거는 방법들은 이건 아주 간단한 그냥 기본적인 길이를 거는 방법이기 때문에 이거는 굳이 설명을 안 하고 넘어가도 아마 되리라고 생각합니다. 파라미터 那个设定的方法你们都知道吧？ Cái cách làm của parameter này thì các em đều biết rồi đúng không? OK 了吧？ Đều ok đúng không? 还需要吗？ Có cần không? Cần nói lại không? 不需要吧？要 Không 不 cần. 需要？ Không cần nữa đúng không? Cần không? 要不要再讲一下？要讲一下， OK。 讲一个。 Nói lại cái parameter này này. OK。 要不 Cách 要不 nhập vào parameter này này. Sửa số ấy. parameter 这个东西你设定吗？设定方法 예, 知道吧？ 이거를 한 가지 이거 설명 안 하려다가 지금 그 이제 보통 보면은 그 저희 여기서는 아마 그 원축 설계를 한 번도 안 해봤을 거예요. 예. 그 원축 설계가 뭐냐면은 카라인 그대로 카라인. 설계를 예, 예. 카티아 가끔 가다 보면 이제 여기서 합니다. 카티아 그 GB테크 그 설계할 때 아, 가끔 가다 그걸 요구하는 업체가 있거든요. 예, 예. 그럴 땐 이제 요거 정리가 굉장히 중요하죠. 그래서 그거를 설명. 这样子，我们有的公司用 Carline 设计嘛，有的公司我们自己那个单独那个 copy 过来，移动之后设计嘛。所以说那个如果那个用 Carline 设计的话，这个很重要嘛。 Thế là mình là có những cái công ty mà mình công ty khách hàng mà mình sẽ phải sử dụng cái hệ tọa độ Carline của nó, tức là mình sẽ copy và mình làm ấy. Thì nếu như với cái cách làm thì nếu mà với những cái công ty mà phải sử dụng cái cách đấy thì là mình sẽ cái phương pháp này của ông ấy sẽ rất là quan trọng. 有的公司他们那个要求是有 Carline 设计嘛。 Bởi vì có những cái công ty mà người ta sẽ yêu cầu mình phải sử dụng cái Carline của người ta để làm. 上次那个你们第一次做的那个 GBTech 那个是 Carline 设计的吧？ Thế là lần đầu tiên mà các em làm GBTech ấy là có phải là dùng cái Carline không? 是我明白。GB 的那个。完了，后来又改成绝对的。一开始那个 Carline，然后呢，会了那个。 lúc đầu tiên là có sử dụng hệ tọa độ Carline, thế nhưng về sau thì đã chuyển sang dùng hệ tọa độ tuyệt đối. 这个也是你们那个设计开始之前肯定要先提前问一下嘛，先确认嘛。Carline 设计或者是那个绝对周边嘛。 Thế là cái này là về sau là khi các em thiết kế các em cũng phải hỏi trước xem nào là mình sẽ sử dụng hệ tọa độ Carline hay là mình sẽ sử dụng hệ tọa độ tuyệt đối để thiết kế nhá. 그래서 이런 혹시나 모르면 제가 화해를 드릴 테니까 이건 뜯어보면은 금방 카티아를 좀 하는 사람이면 금방 알 수 있으니까 이건 각자 공부를 하시는 게 나을 것 같아요. 如果你们自己不太明白的，这个数字给你们了嘛，你们自己看一下，看一下马上就知道了。如果不明白再问一下。 Thế là nếu có cái gì không hiểu thì các em có thể xem thêm ở trong này, còn nếu như mà xem thêm ở trong này cũng không hiểu nữa thì là hỏi ông ấy để ông ấy giải đáp nhá. 그 다음에 여기서 이렇게 만든 거는 이거를 이제 나중에 쓰겠다는 거예요. 이 따로따로 가서 이제 하겠다는 게 아니고 앞으로 요 축만 쓸 겁니다. 그러니까 여기 관리를 되게 중요하니까 요 축만 쓰기 위해서 밑에 가서 요것만 퍼블리케이션을 쫙 걸어줘요. 이렇게. 那个是他这个做的那个很多那个坐标嘛，
周边那个是以后我们自己想用的东西了嘛，一定要用的东西，所以说那个东西一定要整理清楚一点。 Đấy là những cái hệ tọa độ mà ông ấy làm ra như thế này là về sau chắc chắn là mình sẽ phải sử dụng theo như thế. Thế nên là mình phải hiểu là thật rõ nó, sắp xếp nó thật là rõ ràng. 그래서 하나만 보면은 先看一下这个， Xem thử một cái nhá. 지금 이게 그 하형의 그 메인 바디 쪽에인데 이 안에 들어가 보면요. 这个是夏目 홀더的那个嘛， 이 안에 들어가면 아까 그 만든 축이 이 그대로 있습니다. 이렇게. 这个里面有那个，这个是有那个坐标嘛， Đây là cái khuôn dưới nhá, ở trong nó là có những cái hệ tọa độ rồi đấy. 그리고 이 방 안에선 절대 이 절대축을 쓰면 안 돼요. 이게 같든 안 같든 간에 이걸 절대 쓰지 말고 이제 요거만 쓸 겁니다. 这个里面还有那个上面那个有那个什么绝对那个坐标嘛，就 absolute 那个 FTC 的，那个一定要不能用，那个不要用那个东西，自己做的那个用一下吧。 Đấy là bởi vì ở cái phía trên các em nhìn thấy là ở trong cái acid system ấy là nó có một cái là hệ tọa độ tuyệt đối là absolute acid system đúng không? Thế và cái đấy khi mà mình đã sử dụng cái này của mình rồi, tức là cái đấy là mình tuyệt đối mình không được sử dụng. 왜 그래야 되죠 그게? 그래야 카라인이 옮겨가거나 좌표가 왔다 갔다 해도 여기서 설계를 하기 때문에 요거는 아까 여기서 만든 이거거든요. 얘가 따라가면 그대로 요게 따라가기 때문에 절대 에러가 안 나요. 그럼 요걸 쓰는 순간 에러가 납니다. 如果那个什么我们用那个 absolute XC system 用的话，以后什么有什么变化的话，那个东西控制不了嘛，所以是一定要那个下面那个用的话，不能那个错误的嘛。 Thế là nếu như mà trong cái bản vẽ như này đã có cái hệ tọa độ riêng của mình dùng rồi mà mình vẫn sử dụng cái hệ tọa độ tuyệt đối mà absolute acid system kia kìa, thì về sau khi mà nó có xảy ra cái lỗi sai thì mình sẽ rất là khó sửa. 그래서 요거를 새로 만드는 방법을 간단하게 보여드릴게요. 重新做，先给你们看一下那个怎么做。 Đấy, ông cứ làm thử một cái để cho các em xem nhé. 이 맨 위에 있는 아까 만든 엑셀 시스템에서 예를 들어서 요거 중요한 거 몇 개만 카피를 떠서 컨트롤 C 先那个上面做的那个坐标嘛，那个东西有重要东西那个 copy 一下。 Thế là sẽ copy những cái hệ tọa độ quan trọng ở phía trên xuống dưới cái này. 패스트 스페셜에서 刚才那个重新做的那个 Part E 那个里面那个 copy 进去嘛。 Đấy, thế là bây giờ cái copy with link tất cả những cái hệ tọa độ mà mình cần sử dụng xuống dưới cái path này. 두 번째 as link with 那个里面 result with link paste special 那个里面有잠깐 as result with link Cái này 里 biết 面有 rồi đúng không? 连接的意思嘛。 Nhất định là phải có sự liên kết nhá, with link nhá. 그러면 이렇게 새로운 축이 이렇게 만들어집니다. 那个是这样新做的嘛，那个东西 copy 过来，那个一个人위에 가고 같은 거다. 그렇죠. 예. 从那个上面东西 copy 过来这里啊。 Copy những cái hệ tọa độ ở phía trên xuống rồi đấy. 그러면은 지금 이 방에 보면은 지금 각 방이 지금 4개가 있는데 지금 여러분들이 한 거는 아마 여기서 이런 픽스를 걸 거예요. 이렇게 각 방마다 이렇게 이런 픽스를 걸 텐데 지금처럼 제가 하는 방법처럼 이렇게 축을 카피해서 쓰게 되면은 이 픽스가 필요가 없어져요. 你们先这个是这样子的吗？这个是这个一看你们是应该是这有这个东西你们自己做嘛？你们做的时候应该用这个东西了吧？有 fix 这个东西明明吗？이건가요? 네. 这个东西吗？他的话不是这样的，他的话不要用 fix， 他的那个坐标这个 copy 做这个按照这个这样做嘛，所以是不一样，这边做法不一样。 Đấy là khi mình sắp xếp ấy là bình thường là mình sẽ sử dụng những cái như vừa xong như lower path này hay là scrap shoot các cái lower ISO của mình này là mình đều fix bằng cái dùng cái lệnh fix ở dưới kia đúng không? Thế nhưng ông ấy là ông ấy sẽ không làm như thế mà ông ấy sẽ sử dụng những cái hệ tọa độ này để fix. 이 두 개의 차이가 어떤 차이가 있는 거예요? 일단 픽스가 생기면은 픽스라는 게 고정이잖아요. 예. 그럼 움직이질 못한다는 거지 않습니까? 그럼 축이 바뀌거나 뭐 이렇게 이동하게 되면은 얘는 픽스를 걸어놓으면 에러가 나는 거죠. 근데 이 픽스를 링크를 안 거는 사람은 픽스를 쓰고 링크를 걸면은 픽스가 필요 없는 거죠.
就这样子了嘛。他说用这个 Pix 用的话，如果以后有坐标编号的话，那个东西不能控制的，已经定死了嘛，不能变。所以说，他的用法这样子就坐标嘛，坐标和坐标这样子的话，那个坐标变的，它也是一起变掉嘛，所以控制嘛。所以说以后他们想要连接设计的话，一定要那个用坐标和坐标用，不要那个 Pix 的就固定死的这样啊。Thế là mình khi mà mình sử dụng cái fix đấy thì tức là cái hệ tọa độ của mình nó đã cố định tuyệt đối vào đấy rồi, mình sẽ không thể nào mình khi mà cái hệ tọa độ khác nó có sự thay đổi là cái của mình nó sẽ không, cái mà mình đã fix nó sẽ không thay đổi theo. Thế còn nếu như ông ấy sử dụng cái hệ tọa độ này thì tức là cái mối liên kết của nó là giữa hệ tọa độ này với hệ tọa độ kia, chỉ cần một hệ tọa độ thay đổi thì những cái hệ tọa độ mà liên kết với nó cũng sẽ thay đổi theo. 간단하게 예를 들어 보면요. 이제 给你看简单的那个看一下。 thử nhá. 제가 여기다 대충 물건을 하나 갖다 놨어요, 이렇게. 这边大概一个东西发出来。 근데 픽스가 안 걸려 있고 링크가 안 걸려 있는 상태에서는 이게 막 아무 때나 이동을 할 수 있거든요. 如果假如说没有 Pix 没有 link 的话，它就随便可以动嘛。 Đấy, nếu như mà mình không fix nó hay là mình cũng không có một cái tức là hệ tọa độ nào ràng buộc vào nó thì nó sẽ là nó tự là nó có thể di chuyển theo tất cả các hướng được, đúng không? 근데 얘는 링크가 걸려 있기 때문에 아무리 이렇게 끌고 갖고 이동을 하더라도 다시 업데이트를 해주면은 자기 위치로 돌아올 수밖에 없어요. 축이 일치되기 때문에. 如果在这个现在他自己那个什么那个坐标和坐标那个 link 了嘛，所以说这个东西不能随便动，也是随便动也是他自己自动过来了嘛，他自己按照那个坐标那个什么。 Nên nếu như mà ông ấy là sử dụng cái tức là cái sự liên kết giữa cái hệ tọa độ của nó với cái hệ tọa độ của cái kia rồi chẳng hạn, thì là kể cả ông ấy kéo nó đi bất kỳ chỗ nào thì nó cũng sẽ tự động quay lại cái vị trí đúng của nó. 그래서 요 축을 이용해서 뭘 그리라는 겁니다. 所以说他要用这个坐标用一下，之后有什么东西画嘛。 Thế nên là ông ấy sẽ sử dụng cái hệ tọa độ này trước, sau đó thì mới là cần vẽ cái gì mới vẽ. 그러면 픽스도 필요 없어지고 좀 도면이 좀 가벼워져요. 这样的话用 Pix 也不要，这样的那个图纸也是轻一点嘛。 Thế là mình không cần phải làm cái bước fix nữa thì là cái số liệu của cái bản vẽ của mình nó cũng nhẹ đi một chút. 그래서 이 현재 우리가 전부 다 픽스로 돼 있는 거지 지금. 거의 그런 것 같아요. 我们的图纸都是 Pix 的 ，Pix 的。 Bây giờ là bản vẽ của mình thì mình đều sử dụng cái fix đúng không? 픽스를 걸 거는 이 안에서 X 시스템하고 레이어밖에 없죠. Pix 用 Pix 的话，这个 X system 和那个 DL 这个什么 DL 图嘛 ，DL 这两个用 Pix， 这个是固定死了，其他东西一个都不要用 Pix 啊。 나머지 픽스가 필요 없습니다. 所有东西不要用 Thế Pix。 là fix thì là thường là mình sẽ chỉ có sử dụng trong ASCII system và die layout thôi. Còn lại những cái chỗ khác là hầu hết là người ta sẽ không sử dụng fix nữa. 이건 뭐가 에러가 나오는. 이제 다이 메인은 그렇게 그리시고 그다음에 没意思，这重要的东西就这样画嘛。 그다음에 Đấy, 이제 là 이 những cái 메인 quan trọng là sẽ vẽ thế. 이 메인에 들어가는 파트도 그 축에 연동을 시켜야 되기 때문에 항상 이렇게 이 SK라는 거는 그 스켈렉톤의 약자예요. 그 SK라는 걸 만들어 가지고 여기도 똑같이 요 축을 이용해서 모든 파트를 집어넣는 거죠. 所以说就这个意思嘛，这个 SK 那个是 skeleton 嘛 ，skeleton 你们知道吧？那个 Cái chữ SK kia là viết tắt của skeleton nhá. skeleton 的那个什么，就这个意思嘛。所以说什么东西做的也是全部都按照这样做一下，这个东西这个有坐标嘛，是不是？按照这个坐标用一下。 Thế là toàn bộ trong nó là mình sẽ theo những cái hệ tọa độ mà ông làm để làm. 그래서 뭐 예를 들어서 뭐 게이지를 할 때도 이 스케치나 무슨 뭐 이렇게 플랜을 잡을 때도 항상 요 안에 있는 요 세 개만 이용해서 작업을 해야 모든 게 업데이트가 가능하고 이동이 가능합니다. 但是这个东西，假如说那个用 gauge 也是嘛，一定要它也是用的时候，这个那个是它的那个坐标嘛，这个那个坐标用一下吧。对啊，这就坐标嘛。 아, 저 위에 더 위로 올리겠습니다. 예. 这个坐标用一下吧，全部一个东西用一下吧，统一一下全部。
全部的东西都用这些那个坐标. 这个那个 Tức là thống nhất là toàn bộ các hệ toàn bộ những thứ nào mà mình làm, ví dụ như gây di các cái là mình đều sử dụng những cái hệ tọa độ này. 그래서 이 앱솔루트 축을 사용할 수 있는 파일은 그 제일 마지막에 있는 그 부품은 이 앱솔루트 축을 사용해도 됩니다. 기준으로. 那个他说那个用 absolute 这个是什么时候用？这个是最后的那个这个东西嘛？假如说那个这个 phone 呐这样的东西的可以用 absolute 嘛？这个东西都可以用 absolute. 그럼 이거는 absolute를 써야 돼요. 어떤 걸 써야 돼요, 그럼? 이거는 이제 앱솔루트를 써서 이제 파트를 그리는 거죠. 나머지는 앱솔루트를 쓰면 안 되죠. 이거는 그릴 때 예. 얘가 최종 파트를 그릴 때. 啊，这个意思。他说要，假如说要这样的那个我们想用的东西部品嘛，这个东西做的时候那个 absolute 没问题，他自己单独画的时候嘛。 그러니까 요 후크나 아니면은 이런 블럭을 쓸 때는 원축을 써도 상관이 없다 이거죠. 최종의 부품들. 그 부품 하나만 단독으로 하나 열어봐. 오픈해도. 说那个标准件。标准件做的时候那个这个东西 absolute 就是那个标准件，就是他标准自己件他自己定在那个他自己做的时候绝对就 tức là những cái chi tiết tiêu chuẩn này thì là nó là bản thân của nó là nó đã có cái hệ tọa độ tuyệt đối rồi đúng không? Để những cái này thì nó không liên quan tới cái đấy. 그다음에 이제 중요한 작업이 하나 있는데요. 아주 간단하면서도 중요한데 그 이런 엑시스 시스템이나 아니면 레이아웃 이 어떤 요런 객체를 내가 딴 데 가서 이제 쓸 거잖아요. 얘들은 여기서만 쓰는 게 아니고 딴 데서도 막 쓸 거잖아요. 뭐 이런 컨트롤도 다이 사이즈 이런 이것도 보면은 이 다이 최외곽 사이즈 이것도 이제 여기서 미리 만들어 놓고 다이나 뭐 딴 데 가서 이런 거를 막 쓴단 말이에요. 그 딴 데 가서 쓸 것들은 항상 여기 밑에 퍼블리케이션을 걸어야 돼요. 이걸 안 걸고 그냥 넘어가는 사람이 많은데 항상 걸어야 돼요. 就这个意思啦。我们那个什么 die size 나 이것도 마찬가지. 예, 쓰는 건 다. 坐标呢，以后其他的那个另一个在那个别的地方也是想用的东西，一定要做 publication 嘛，一定要做 publication。就是说什么东西，我们还其他地方还需要的东西的话，一定要这个做 publication。 Đấy là những cái nào mà mình ví dụ như là cái ông vừa chỉ vào cái gì ấy nhỉ? Đai sai các cái đấy mà những cái chỗ khác mình cũng sử dụng đến nó nữa thì bắt buộc là mình sẽ phải publication. 잠깐만 이걸 목소리 들어가니. 그 지금 제가 이 축을 하나 만들었는데 테스트란 축을 만들었는데 얘는 지금 제가 퍼블리케이션을 안 걸었습니다. 先大概做了一个坐标嘛，但是那个是现在没做那个什么 publication。 Đấy là ví dụ như bây giờ ông ấy đã tạo ra một cái hệ tọa độ mới nhưng mà cái hệ tọa độ đấy là chưa publication. 안 걸은 거를 카피를 하면은 컨트롤 C에서 방금 똑같이 붙이면은 이 마크가 틀려져요. 它是那个刚才那个做的一个 test 的那个坐标嘛，那个是现在没有那个 publication 嘛，没有 publication 有 publication 有什么区别吗？ copy 过来之后有区别是不是？这个是没有的意思吗？这个是有的意思啊 publication。 Thế, tức là cái test này là cái hệ tọa độ mới này là chưa publication đúng không? Thì các em nhìn so với cái 1, 2, 3, 4 kia là nó có cái hiển thị trên cái màn hình là nó cũng có cái sự khác nhau đấy ở cái phía đầu đấy đúng không? 이 마크만 틀려져 가지고 처음에는 별 차이를 못 느끼지만 나중에는 큰 차이가 생겨요. 왜냐면은 여기서는 이 이름만 바꿔주면은 이게 어떤 객체든지 이 퍼블리케이션의 이름만 바꿔주면은 이 뒤로 가서 여기서 쓴 것들은 자동으로 그 이름으로 변경돼서 업데이트가 되는데 어디서 이름을 바꿔요? 퍼블리케이션 쪽에 이름 예, 이쪽에서 여기서 이름 바꾸면은 뭐 이름이나 아니면 변경된 사항이 생기겠죠. 뭐 트림 라인이 뭐 이렇게 일자가 뭐 동그랗게 바뀌거나 뭐 이런
경우에 예. 그럴 때 퍼블리케이션 안 건 것들은 여기서 인식을 못해요. 변하긴 변하는데 나중에 객체가 그러니까 쉽게 말해서 트림 라인이 원으로 바뀔 때는 트림 라인을 지우고 원으로 대체를 하잖아요. 예. 그러면 얘가 인식을 못하는 거죠. 근데 이름이 퍼블리케이션을 걸고 이름을 갖게 해주면은 얘가 뭐가 바뀌든 간에 이름만 똑같으면은 얘가 인식을 해서 자동으로 업데이트가 됩니다. 是这样的，publication 和那个有 publication 没有 publication 有什么区别？有 publication 的话，跟那个什么那个后面那个很多东西我们一直都用嘛，那个东西的话，最前面那个最上面那个名字变了，什么东西变的话，跟那个所有的那个东西跟前一直跟着一起变嘛。没有 publication 的话，前没有变化嘛。东西是变化，但是里面那个什么有什么那个不一定嘛，那个东西有的东西变，有的东西没变，不一定那个也是，所以说跟什么很多区别嘛。所以说全部要 publication 全部都要的，是那个。 Thế là ông đang giải thích về cái tại sao mà mình đều phải mình cần sử dụng cái gì là mình đều phải publication, bởi vì là ví dụ như là mình đưa một cái vào một cái chi tiết gì đó vào này thì phía bên trong nó còn rất nhiều các thông số đúng không? Thế thì nếu như mà có publication thì là ví dụ như là cái thông số ở phía ngoài nó thay đổi thì những cái phía trong nó cũng sẽ thay đổi theo. Thế nhưng mà với những cái mà không có publication thì là nó có thể là nó sẽ thay đổi theo hoặc cũng có thể là nó sẽ không thay đổi theo. Thế nên những cái gì mình sử dụng và đặc biệt là những cái mà mình còn nó còn liên quan đến những chỗ khác hay mình còn sử dụng ở những cái bộ phận khác nữa thì mình bắt buộc phải publication. publication은 기본적으로 그냥 거의 다 끌어야 된다는 얘기네요. 예, 그렇죠. 예, 보통 그렇죠. 근데 이제 처음에 설계를 할 때 이런 그냥 이렇게 블록 쌓기 이런 구조를 할 때는 예. 이 중요성을 못 느껴요. 예. 중근 씨도 그렇고 잘 예, 못 예, 느끼더라고요. 예. 근데 나중에 레이아웃 쪽으로 가가지고 뭐 이 트림 라인이 여기도 지금 트림 라인이 많잖아요. 뭐 이 트림 라인이 이걸로 바뀐다거나 그러면 이거 지워내고 이걸로 바꿀 거 아닙니까? 여기서 예. 수정해서 이러고 바꾸지는 않잖아요. 예. 그럴 때 이제 효과가 나타나는 거거든요. 그러니까 레이아웃을 안 하는 사람은 중요성을 모르고 예. 나중에 레이아웃을 하면은 중요성이 이제 엄청 크게 나타나죠. 就这样的，我们看的话，有的人现在这个用这个publication 嘛，有的人现在他是有一点麻烦不用了嘛，所以说那个基本简单的那个设计的时候没什么那个区别，没什么大的影响，但是那个我们那个什么，假如说那个 DL 图做的呢，还有那个后面那个产品有变化，工作线变化的时候，有 publication 没有 publication 很多区别嘛。假如说那个有 trim line 变了，但是那个有没有那个 publication 很多那个有那个时间差很多时间嘛，那个修改的时间嘛。 Thế là vẫn tiếp tục phân tích tiếp về cái việc là có publication và không có publication thì nó khác nhau như thế nào. Thế là ví dụ như là với những cái bản vẽ đơn giản mà nó về sau từ đầu đến cuối là nó cũng không có cái sự thay đổi gì về đai layout hay đường hay sản phẩm hay là những cái đường làm việc các cái thì các em có publication hay không có publication thì thực ra nó cũng không có sự khác biệt nhiều. Thế nhưng với những cái sản phẩm mà nó phức tạp hơn hoặc những cái đường làm việc hoặc có đai layout thay đổi hoặc là cái streamline thay đổi, sản phẩm thay đổi thì nếu các em không có publication thì về sau những cái bước mà các em phải thay đổi lại hoàn toàn sẽ rất nhiều. 그러면 publication에 필요한 것들을 잠깐만 그러면은 열거를 한번 해보자. 기본적으로 한번 얘들이 혹시 이게 필요 없을 수가 있다고 생각하는 건데 우리가 필요할 수도 있으니까 그러니까 예를 들어서 쭉 열거를 한번 해보자. publication에 필요한 것들을. 그냥 말로만 쭉 하면 되거든요. 예, 예를 들어서 이제 지금 우리는 이런 설계를 할 때 그 이 제품 데이터 요거하고 프레스만 갖고 설계를 하잖아요. 보통 우리가 설계를 할 때. 我们那个一般的情况下，我们那个做设计的时候，那个 DL 图和那个东西 press 就两个用，我们开始那个设计嘛。 근데 그 포드나 이런 잠깐만. 네. 不是我们那个一般的情况下设计的时候，DL 图和那个 press 有两个有的话，我们自己开始那个设计嘛。 Bình thường là có phải là khi mà mình nhận được đai layout và có press rồi là mình đã bắt đầu thiết kế rồi đúng không? 근데 좀 큰 회사들은 이 레이아웃을 주는데 이 레이아웃의 이런 이름들이 전부 다 통일이 돼 있어요. 걔들은. 그 트림 라인도 트림 라인 OP 1번에 01, OP 2에 02 뭐 이렇게 전부 다 통일이 돼 있거든요. 그 이유가 퍼블리케이션을 걸려 있는 빈 파일을 줘요. 거기다가 이름만 교체하면은
일단 반은 자동으로 쫙 바뀝니다. 제품, 트림 라인 뭐 이런 게 다. 그래서 중요한 거죠. 그거는 그 회사일 때만 이제 그런 거고 일반적인. 근데 우리도 그렇게 하면은 되게 빨라요. 에러도 안 나고. 这样子的，有的公司有的那个大公司是这样子的，他们自己提供那个空的那个什么有那个什么空的那个 CATIA file 嘛，那个里面他们自己已经做好的 publication 已经做好的东西嘛。然后他们自己提供的那个产品 data 呢 DL2 的话，那个东西拿过来一个一个全部要对一下那个东西，这样的话他们自己自动那个更新了嘛。 Đấy là ví dụ như với những cái một số những cái công ty lớn ấy thì nó sẽ chọn cái cách là nó sẽ cho mình một cái CATIA giống, nhưng mà ở bên trong đấy thì là những cái publication các cái là nó đã làm sẵn rồi. Đấy là mình chỉ việc đưa cái dữ liệu DAI layout mà nó đưa cho mình để mình làm cái sản phẩm lần này vào thôi, và tất cả mọi cái nó sẽ tự publication theo. 所以是这样的嘛，刚才那个什么跟那个七说了嘛，七的话现在开始所有的那个我们那个开始之前全部要那个这个控制一下这个 publication 名字全部统一一下什么那个什么所有的需要的 publication 全部定好了之后给你开始工作，这个状态做。 Thế nên là mới nhấn mạnh, đây là vẫn tiếp tục nhấn mạnh cái việc publication nhá, tất cả tên hay là các cái của cái thông tin rồi của bản vẽ là mình đều phải publication đã để mình bắt đầu làm. 그 이제 가장 중요한 게 이런 거는 보통 통일이 되잖아요. 드로 모델. 이게 이제 그 드로 모델인데 이게 드로 모양일 수도 있고 도화 모양일 수도 있고 뭐 여러 가지 뭐 후드일 수도 있고 여러 가지 있잖아요. 근데 그냥 드로 모델로 통일을 해가지고 퍼블리케이션을 걸면은 그 다음부터는 이거를 쓴 이 뒤에 뭐 형상 자르는 이게 자동으로 얘를 따라간다는 거죠. 假如说这个意思嘛，他自己这个名字嘛，这个名字之后用 publication， 然后以后用这个的话，用这个面什么所有的东西全部跟着一起走嘛，现在以后就这个 publication 有 publication 的就这个意思嘛。 Thế là ví dụ như là cái tên của cái mặt này mà mình publication nó đi thì về sau như là mình sử dụng những cái mặt này vào bất kỳ cái chỗ nào ấy thì nó cũng sẽ tự động thay đổi theo. 我们也是内部现在用着了嘛，那个 publication 一直都用吗？目前也是用着了吗？지금 우리도 지금 쓰고 있는 걸로 알고 있는데 지금 이제 쓰고 있는 것들이 문제가 많나요 지금 봤을 때? 퍼블리케이션을 거의 안 걸던데요, 중근 씨나 뭐 이쪽에 하는 거 보니까. 그리고 일단 많이 깨져 있어요. 그러니까 이 깨져 있는 게 아마 그럴 거예요. 아마 그 데이터를 서로 나눠서 급하다 보니까 상하형을 나눠서 예, 그럴 수 있죠. 여기서 하고 저기서 하고 그러다 보니 그걸 안 하고 이제 他说那个什么那个中国呐还有那个什么苍南那个中国那边的话很多东西没有那个嘛 publication 嘛，有可能那个东西就这个意思，有的是有，但是有的是那个断掉了嘛，就估计有那个意思。我们自己内部有的时候没做，有的时候那个我们自己做了之后分开修改嘛，这样的话肯定那个没有了嘛。整理好的那个都他用的话都是有，但是有一些他自己画的可能没法。自己谁画的那个？中国以前有一些标准件我不整理过嘛，我整理那些里面都有，但是后来有一些特殊的标准，他们从网上下来那种，他们自己画的时候他们就。你那个什么一会儿那个这个结束之后嘛，所有的你自己有标准东西嘛，全部都那个整理出来就给我吧，这样的一个一个全部要重新那个整理一下嘛，那个东西。给我也就没有了嘛，我到哪里不知道呢？再给我一次，那个给那个什么，先看一下。 전에 원빈이 작업했던 거는 대부분 걸려 있었는데 자기가 뭐 데이터가 필요해서 뭐 이제 인터넷에서 다운 받은 것도 있고 그다음 자기 직접 그린 것도 있는데 그런 것들이 대부분 없을 수도 있다. 그러다 보니까 있는 것도 있고 없는 것도 있고. 사실 근데 이 퍼블리케이션은 좀 저희 쪽도 많이 쓰는 사람도 안 쓰는 사람이 꽤 있어요. 그러니까 레이아웃 쪽을 좀 하는 사람만 쓰고요. 다이 하는 사람은 뭐 안 써도 크게 힘들지는 않은데 시간이 이제 좀 더 걸릴 뿐이죠. 其实是这样的人，有的人也是那个经常用嘛，有的人那个没用嘛，就区别是就这个意思。以后修改的时候，
这个花时间，时间不一样。 Thế là cái publication này thì là cái việc dùng hay là việc không dùng, có người thì chọn dùng, có người thì không dùng. Nó chỉ khác nhau ở cái chỗ là nếu như mà về sau mình có muốn sửa ấy, thì là nếu không có publication thì mình sẽ sửa mệt hơn, mất nhiều công sức hơn. 但是那个东西，我们就这样定死，一定要全部都用下，100%都用下，现在开始。 Thế là cái công ty mình thì là quy định là mình sẽ dùng 100% là đều sẽ phải sử dụng publication. 漆的话以后给那个什么，他们漆画出来之后，给那个漆看一下没有那个 publication 的那个罚钱嘛。 Thế sau là sẽ ví dụ như các em làm xong bản vẽ là sẽ đưa cho Chi để Chi kiểm tra xem các em đã publication chưa nhá. Chưa publication là phạt tiền nhá. 我们自己内部东西全部要错的全部错，全部不错的全部那个正确的全部正确，这样做有的人正确，有的人不正确，这个也是不太好嘛。错的全部错掉吧，这样。 Thế là bây giờ là nguyên tắc là làm là sai thì sai tất cả công ty sai, mà không sai thì đừng đứa nào sai. Thế cho nó thống nhất nhá. 그 이제 이런 것도 보면은 이 바디에 지금 부시의 그 바디에도 이 퍼블리케이션이 붙어 있어갖고 지금 요 마크가 나온 거고요. 퍼블리케이션이 안 붙어 있으면은 아까랑 똑같이 솔리드에도 요 마크가 나옵니다. 就这个意思。它这个里面有那个什么，部系里面就有这个东西嘛 ，pad 里面也是这个东西，有那个 publication 的话就这样子了嘛。这个 mark 啊。 Thế là những cái nào mà nó có publication đấy là nó đều có cái chữ P ở cái phía trước của cái tập tin nên là biết rồi đúng không? 없는 거 네. 没有的话， 테스트. 这个嘛 test 嘛 test 的这个 마크 이렇게 생기는 mark 就这个是没有 publication 的意思。 Đấy, không có publication thì nó có một cái dấu hiệu nhạt hơn ở phía trước như là ở trong cái phần test này này. 知道吧这个吗？ Cái này biết chưa? Biết rồi đúng không? Chưa tao rồi. 그래서 다이는 이제 이런 식으로 설계를 하는데 구체적인 방법 이런 거는 이거를 다이를 전체로 그리는 방법을 시연을 못하니까 시간이 오래 걸려서 그거는 질문을 받는 게 빠를 것 같아요. 일단은 뭐 일단은 큰 거는 그러니까 아까 그 축 만드는 거 그게 좀 요게 좀 제일 중요한 것 같아요. 요거를 한 번씩 이렇게 만들어 보고 모르는 거를 물어보는 식으로. 요 밀러 요것도 굉장히 중요하거든요, 나중에. 요거 설명을 한번 해줄까요, 밀러를? 大部分是就这样，模具做的时候大部分是就这个意思嘛，最重要是就这个意思嘛，这个坐标做一下，这个东西做一下就按照这个做一下，然后他自己你们自己这个 data 给你们自己试试，自己那个看一下吧，有什么不明白全部都问我，为什么呢？这个全部一个一个说的话，那个东西时间不够嘛，时间太长嘛，所以说先给你们嘛，然后你们自己看一下，不明白的全部问一下一个一个。 Thế là về cơ bản là cái kết cấu là mình sẽ làm kiểu như thế này. Các cái hệ tọa độ các cái như là trong cái bản của ông ấy bây giờ như này. Thì bởi vì cái thời gian nó có hạn, ông ấy không thể nào nói từng cái một. Nên ông ấy sẽ đưa cho các em cái data này để các em xem. Thế xong có cái gì không hiểu thì hỏi lại sau. 이거는 못 본 것 같은데 미러에 한번. 네, 여기서 이제 미러를 보여드릴게요. 진짜 가서 요这里有 mirror 嘛，有 mirror 什么东西，你们肯定没见过吧？这个东西见过吗？ Ở trong này có cái phần mirror này các em đã gặp qua chưa? 아, 그럼 이거를 그럼 이 스틸 만드는 것도 다시 해야 되겠네요. 이것도 일단은 그럼 미러는 일단 먼저 미러부터 설명하고 스틸 만드는 걸 간단하게 그냥 좀 빨리빨리 지나가 버리자. 스틸 만드는 걸 어차피 내일도 해야 되지 않습니까? 그렇죠, 내일 해야죠. 예, 스틸 만드는 거 차라리 내일 하는 게 낫지 않을까? 한 파트로 끼워가지고. 그러니까 미러만 일단은 얘기가 나왔으니까 미러가 왜 필요한 건지. 민텐 내가 먼저 스틸 내가 형님은 짱이죠. Mai là mình sẽ nói đến phần làm steel nhá. 일단 그 다이 사이즈가 L, R, 뭐 프론트, 리어 좀 이렇게 있는데 항상 이 다이 사이즈가 좌우나 상하가 대칭이 아닐 때가 있잖아요. 다이 사이즈 요 진짜 저 4个嘛 L, R, 내가 프론트, 리어. Bây giờ trong phần die size này nó có 4 cái nhá. Dài, rộng này, front này, rear này. 这个是这样子的嘛，有的时候那个左右那个一样嘛，有的时候左右不一样嘛，不一定是。 Cái này thì là nó có là tức là cái có nhiều trường hợp thì là bên trái với bên phải là giống hệt nhau, nhưng cũng có những trường hợp thì là bên trái và bên phải không giống nhau. 그래서 요 고를 때를 대비해서 항상 그 스케치를 그릴 때 이 축 센터로 스케치를 그리게 되면은 그 예를 들어서 뭐 가이드를 예를 들어 보면은
이게 이제 그 힐 사이즈를 그리는데 이 힐을 그릴 때 그 센터를 이 축을 찍어 버리면은 항상 이 축 기준으로 좌우가 대칭이 되기 때문에 이 치수가 나중에 의미가 없어져요. 是这样的呢。他说我们那个有的时候我们自己那个画那个什么 sketch 的时候嘛，假如这个是 hill 嘛 ，hill 画的时候，假如说那个什么那个左右那个坐标定的时候，那个都有말이죠。 그쵸. 用点这个的话，我们以后全部都一直都一样嘛，控制不了嘛，左右不一样的时候。 Thế là tức là ví dụ như là mình khi mà mình làm cái ví dụ cái này cái here thì mình làm bên trái bên phải mà mình lại làm dùng cái mình lại đối xứng nó qua cái y ấy, cái trục y ấy, thì nếu về sau như là mình muốn như là trái phải nó không giống nhau nữa thì mình sẽ rất là khó sửa. 그래서 이런 밀러라는 축을 하나 만들어 가지고 밀러라는 뭐 면이나 라인을 이용해서 그 1000에 1200의 중심을 찾아갈 수 있게 뭐 요거는 다들 할 수 있을 거예요. 그래서 요런 축을 만들어서 여기에 스케치를 거는 게 중요한 겁니다. 所以说他说现在做那个 mirror， 这边再做一个那个什么做这个面嘛，基准面，从那个基准面开始那个 die size 那个控制了。 Thế nên là về ông ấy sẽ có thêm một cái phần mirror này nữa, tức là từng cái mặt một nó khống chế cái phần những cái phần mặt của trên ở trên die side kia. 这样的我们那个 L 啊这个可以控制了嘛，1200多，如果2000多那个不是一半1000嘛，有那个 mirror 那个有一点那个什么，它自己有一点偏心的话，那个 mirror 就会有一点偏心，就可以了嘛，就这个意思。 Thế là vào trong cái mirror này thì là nó sẽ khống chế được là nếu như mà nó lệch thì nó sẽ lệch, mà nếu mà nó không lệch thì nó sẽ chuyển thành là hai bên bằng nhau. 예를 들어 간단하게 시범을 보이면은 先简单的你们看一下。 안 지키네. 이게 그 카티아마다 이게 옵션이 지금 다 틀리게 쓰거든요. 그러니까 옵션도 사무실을 좀 통일을 해야. 이건 나중에 한번. 예. 现在我们那个内部卡提亚那个什么 option 嘛，很多不一样嘛，所以说那个也是全部，他把他那个他这个什么明天呢后天左右你们讲一下，统一一下全部。现在很多东西不一样嘛，现在。 Bây giờ là mình cái phương pháp làm của mình có rất nhiều cái là mỗi đứa làm một kiểu, thế nên là trong vài ngày tới thì ông sẽ cố gắng để cho các em giảng giải cho các em để các em thống nhất cách làm trong công ty mình. 뭐 예를 들어 뭐 힐이 지금 이렇게 생겼는데 假如是 heel 这样的时候， Ví dụ here như này nhá. 그 밀러라는 거를 안 만들어 놓으면은 이 좌우 사이즈가 바뀔 때마다 이 포스트나 이 안에 이제 뭐 포스트 들어가고 웨어플랫 들어가고 이게 여기서부터 뭐 이렇게 세프티 에어리 들어가고 이렇게 다 이 주위에서부터 시작이 되잖아요. 힐도 그렇고 뭐 후크도 그렇고. 如果没有，假如说那个什么没有 mirror 的情况下，我们这个 heel 啊什么东西都是那个从我们那个从边上那个东西尺寸这个定死了嘛，多少多少那个从边上那个乌列碳那个从边上多少多少这样定嘛。
Nếu như mà không có cái mirror ấy thì tức là cái kích thước, ví dụ kích thước của here hay kích thước của urethan hay kích thước của cái gì là nó bắt đầu tính từ cái biên ngoài của cái khuôn đi vào đúng không? Bên ngoài cái khuôn đi vào bao nhiêu là nó đã định sẵn ra rồi. 근데 이 밀러를 만들어서 이걸 이용해서 지금처럼 이렇게 하게 되면은 나중에 이 포인트에 이제 포스트 들어가고 웨어플랫 들어가고 할 거거든요. 그러면 이게 전부 다 따라가는 거죠. 如果没有 mirror 的情况下，我们变的话，这个东西就不可能没有这样变化嘛。它的话，那个有 mirror 的话，跟那个这个它那个变多少的话，这个跟着一起走嘛。如果现在这个点里面什么以后那个 post 啊什么东西这里也全部要按照这个东西做嘛，这样的话，它那个外面怎么变化，跟它一起全部要一起动嘛。 Thế là khi mà ông ấy đã có sử dụng cái lệnh mirror này thì là những cái mà nó thuộc nó tức là nó sát nó phải bắt buộc nó phải vào cái chỗ đường biên đấy thì nó sẽ chạy theo khi mà cái đường biên nó có thay đổi, tức là cái star 2 trong kia nó thay đổi cái đường biên nó chạy đi theo thì cái này nó cũng sẽ chạy theo nó. 这样的那个左右那个前后都不一样，也是这个东西。 센터가 여기 있더라도 항상 이 다이 중심에 힐이나 이런 외곽의 부품들이 존재할 수 있게 그래서 밀러를 해놓으면 설계할 때 좀 빠르게 할 수 있어요. 다이 중심이에요? 다이 중심이 아니고. 아니 지금 이제 그 외곽 스타트가 여기로 편심이 됐더라도 이런 물건들이나 이런 포스트 구조, 힐 이런 구조가 다이 항상 중심에 따라가잖아요 지금. 포인트는 여기 있더라도. 그러니까 이 밀러를 해놓으면은 편하게 할 수 있다 이거죠. 对，我们这个有的时候这样偏心嘛，这个是现在 start 在这里嘛。 Có những cái trường hợp là lệch tâm như này đúng không? 模具中心在这里的话，它自己按模具中心全部要那个做了嘛。 Đấy, với những cái trường hợp lệch tâm như này thì là nó vẫn cứ theo đúng như cái tâm của cái khuôn nó chạy thôi. 所以说这个东西，这个偏心这个控制了这个东西，它是那个 Thế là như thế này là nó cũng sẽ khống chế được cái lệch tâm nữa. 그래서 요 화일대로 한번 만들어서 그리시는 게 아마 시간 절약에 많은 도움이 될 거예요. 他说按照这个办法，按照这个 file， 按照这个卡架弄的话，以后你那个什么，那个以后修改那个时间那个少一点嘛。 Thế là ví dụ như các em theo đúng như cái Katia này, cái kết cấu ở trong cái Katia này các em làm như thế này, những cái phương pháp giống như ông ấy này thì là khi mà các em sửa thì là nó sẽ cái thời gian sửa nó sẽ rút ngắn đi rất là nhiều. 上次他跟我说了，他过来之后看我们的那个卡架嘛，卡架我们那个觉得那个做的那个结构图时间，那个有一点那个快嘛，但是结构图时间很快，但是修改说太慢，为什么？里面什么那个东西不好嘛，做的大概啪啪啪做，然后后面修改的挺难，那个又花了很长时间嘛。我们图纸是这个意思嘛，画的是啪啪啪做很快，以后修改的时候很慢。那个是这个意思嘛，里面做的东西不好，做的不好，以后修改以后很不好。 是这个意思吗？ Thế là có một cái vấn đề là ông ấy phát hiện ra là cái bước mà mình làm bản vẽ kết cấu là mình làm rất là nhanh, bởi vì là mình cũng không cần phải quá là phức tạp ở cái cây kết cấu hay mình phải sử dụng cái nọ cái kia để mình làm đúng không? Mục đích của mình là ra cây kết cấu, thế là mình làm rất là nhanh, cái thời gian mình làm cây kết cấu rất ngắn. Thế nhưng mà cái thời gian sửa của mình thì rất là nhiều, bởi vì trên cái cây kết cấu của mình nó chưa logic, đúng không? Mình làm bản vẽ kết cấu rất nhanh nhưng đến khi mình sửa là mình sẽ phải rất là nhiều thời gian thì mình mới có thể sửa được nó. Thế nên bây giờ mục đích của ông ấy là muốn cho là không phải là để kéo dài cái thời gian em làm bản vẽ kết cấu ra, mà là khi em làm xong bản vẽ kết cấu thì cái thời gian mà em sửa nó sẽ ngắn đi. 上次那个什么不是，有可能这边做，还有哪里很多次动了之后，这边修改，还有那个中国也有一点点修改，韩国一点修改，那个图纸最后看的话，那个很乱嘛，现在嘛，这边修改那边修改，这样的话都随便弄。那个看到那个东西有一个修改内容，他修改的时候，那个一般的情况下，他修改就是1个小时之内就结束的东西嘛。他看到那个很难修改嘛，所以说那个花了1天时间嘛，差这么多，所以说已经做的时候一定要按照那个他的那个做法，他的那个统一做法嘛做一下。 Tức là bởi vì là cũng có ví dụ như là có những cái bản vẽ mà là Hàn Quốc làm ít này, Việt Nam làm ít này, Trung Quốc làm ít này, sau đó thì đưa về cho một đứa Việt Nam sửa chẳng hạn.
để ví dụ như là đáng lẽ là cái lỗi đấy là mình chỉ sửa khoảng 1 tiếng, nếu như mình thống nhất được cái cách làm với nhau, thống nhất được cái phương pháp làm với nhau thì mình sẽ chỉ cần khoảng 1 tiếng để mình sửa. Thì là có những bởi vì là không hiểu được cái cách làm với nhau nên là có khi là đã phải sử dụng đến tận 1 ngày để thì mới có thể sửa được cái lỗi đấy. 아, 이제 그럼 꺼도 됩니까? 그 요거는 내일 하는 게 나을 것 같아요. 아무래도 어떤 거요? 그 스틸 만드는 거를. 이게 스틸 아니면은 좀 쉬었다 좀 이따 하던가요. 예, 한 10분 정도 쉬었다가 어떻게 하시죠? 일단 잠깐만 일단 끄고 예. 일단. 예? 안 켜졌네. 아니 켜져. 안 켜졌네 지금요. 꺼졌잖아 지금. 그러네. 上面是已经他自己做好的东西嘛，下面是现在重新做嘛一个。 Phía trên là ông ấy đã làm xong một cái rồi nhá, còn bây giờ với ông sẽ làm lại một cái nữa cho các em xem. 他做的是那个跟上面一模一样，做一下。 Thế là ông ấy sẽ làm giống hệt như phía bên trên cho các em xem. 똑같이 얘도 상형이니까 상형에 관계된 것만 카피를 해서요. 就这个一样嘛，这个upper die 的话，就跟那个 upper die 有关的东西 copy 过来。 Những cái gì liên quan đến upper die thì mình sẽ copy xuống. 到这里明白吧？ Đến đây hiểu chưa? Minh bạch. 그래서 일단 트림라인을 갖고 오기 위해서 얘를 일단 이름을 바꿀게요. Dreamline 想 Dreamline 拿过来嘛，是这样的，所以就先这个名字换一下。 Đấy là mình muốn lấy cái streamline xuống, thế nên là cái tên đấy mình sẽ sửa trước. 이 레이아웃 데이터는 주어진 거니까 여기서 일단 갖고 오겠습니다. 这个是已经跟那个提供的东西嘛，这个 Cái này là đã có rồi nhá. 从这里 copy 过来啊， 그래서 몇 개만 선택해서 需要的东西 copy 过来。 Những cái gì mình cần thì mình copy xuống. 이렇게 갖고 왔습니다. copy 过来。 이거를 안 갖고 오고 그냥 바로 얘를 그냥 쓰게 되면은 그 익스터널 리퍼런스라는 게 생기는데 저는 그 익스터널 리퍼런스가 생기게 하는 것보다 이렇게 링크 카피를 해서 여기서 쓰는 게 훨씬 그 좀 빠르고 그런 것 같아요. 그래서 저는 익스터널 리퍼런스가 안 생기게 그대로 링크 카피를 해서 차라리 여기서 그냥 쓰는 방법을 택합니다. 这两个现在做法嘛，一个是从那个东西就这样单独那个参照做也可以嘛，那样做的刚才那个说那个就 external reference 嘛，这个是他现在目前这个做法是他就咱们这个东西那个 copy 过来 copy 到这里过来之后就这样用一下嘛，就差的话他觉得那个什么速度上比着那个这样做的 copy 过来好一点嘛，所以说他直接这样做嘛。 Đấy là ví dụ như là cái cách làm mà bình thường các em vẫn làm là các em sẽ cho vào trong phần lấy cái chi tiết vào trong cái phần external đúng không? Các em làm đúng không? Các em thay đổi. Và cái cách thứ hai của ông ấy là cái cách ông ấy copy từ trên xuống dưới như này thì ông ấy cảm thấy là về hai cái cách làm thì nó về cái độ chính xác thì nó cũng tương đối. Thế nhưng mà cái cách làm thứ hai của ông ấy này thì là nó sẽ nhanh hơn một chút. 그래서 이제 먼저 어퍼스틸을 만들 건데 어퍼스틸에 대한 간단한 모델을 정리하기 위해서 어퍼스틸 방을 만들고 이제 스틸 1, 2, 3 이런 식으로 이제 만들 开始 거예요. 那个做 upper steel 嘛，先大概那个做一下一个那个 upper model 嘛，想他要整理一下嘛。 Thế bây giờ là mình sẽ bắt đầu làm upper steel nhá. 그래서 제 방법은 여기서 이게 이제 스틸 1에 들어가는 그 모양은 다 여기다 넣을 거거든요. 근데 这个 여기다가 S1 的话就是 steel 1的意思啊，这个。 S1 này tức là cái steel 1 nhá. 所以说那个 S1 那个 steel 1上需要的东西全部就这个里面进去。 Thế là những cái gì mà mình cần cho cái steel số 1 đấy thì mình sẽ cho vào những cái phía trong này. 그래서 제 방법은 여기다가 일단 요거를 한번 만들어 볼게요. 这个第一是第一个里面这个 steel 先做一下。 Cái vào trong 01 của cái steel số 1 nhá. 速度没问题吗？ Tốc độ có nhanh không? Mấy hiểu vấn题. 그래서 가장 좋은 방법은 얘를 조인해서 하는 게 가장 좋아요. 그럼 나중에 수정하기도 편하고 일단 얘를 조인을 할게요. 最好是那个用 join 嘛， 아 여기다 해야지. 以后修改好修改这样的吧。 Tốt nhất là nên sử dụng cái lệnh join này này thì về sau khi mà các em sửa thì các em sẽ sửa nó dễ dàng hơn.
그리고 이게 상형 스틸이니까 가급적 그 상형 축만 띄워놓고 작업하는 게 편해요. 这个是 upper steel 嘛，所以说用 upper 带的那个坐标打开，其他东西隐藏掉。 đây là mình đang làm cái steel của cái khối của cái khuôn trên đúng không? Thế nên là mình chỉ để lại, chỉ hiển thị cái hệ tọa độ của upper die, còn lại những cái hệ tọa độ khác mình sẽ ẩn đi. 就是吧，我就不是这样子，跟你 pad 啊 start 啊什么那个一起打开的话，那个容易错掉了嘛，那个显错了嘛。 Nếu mà cái mình hiện tất cả những cái hệ tọa độ khác ra thì rất có khả năng là mình sẽ chọn nhầm cái hệ tọa độ mà mình cần dùng. 익스트루더가 어디 갔지? 용 익스트루드 믹닝. 지금 여기 요 2번 하는 거는 저 원빈 저 친구 하는 거랑 똑같은 거니까 굳이 자세하게는 안 봐도 될 것 같아요. 진짜 지금 하는 거예요. 예. 지금 이제- 이 방법이 아까 그 좀 전에 제가 살펴봤던 이 방법하고 스틸 만드는 요 페이스 만드는 방법은 똑같으니까 这个它那个面做法是跟那个文斌做法可能一模一样嘛。 Cái cách làm surface thì là giống hệt như cách làm của con pin nhá. 그래서 좀 여기 빨리 진행하도록 하겠습니다. 这个人快点那个什么，他自己处理一下。 Thế nên là ông ấy sẽ không nói lại nữa mà ông ấy sẽ xử lý nhanh nhá. 그래서 중요한 건 여기서 FX를 하나 만들어주면 좀 편하게 할 수 있어요. 主要是这个人在这里做一个 FX， 这样的话这个你后面那个什么做的方便一点嘛。 Chủ yếu là cái chỗ mà là sẽ làm thêm một cái FX này nữa để về sau những cái bước về sau mình làm nó sẽ thuận tiện hơn. 그 ENT는 지금 시기입을 나타내는데 그 업체마다 시기입이 다 틀리니까 차라리 시기입을 그 펑션을 줘가지고 시기량을 조절할 수 있게 하는 게 편합니다. 这个是那个出入让嘛，出入让的那个每个公司不一样嘛，所以是这里控制那个出入让嘛。 Đấy, cái ở trong cái parameter này bây giờ nó có cái ENT này là cái lượng ăn vào nhá. Bởi vì cái lượng ăn vào mỗi một công ty nó không giống nhau, thế nên là mình phải có một cái folder riêng như này để quản lý cái lượng ăn vào của nó. 그래서 이 양을 ENT를 주고 이제 여기 시기입이 된 거죠. 이게 시기입이 된 겁니다. 이거는 원 트림 라인이고 这个是就这样，出入让控制一下嘛。 Khống chế cái lượng ăn vào nhá. 这样的以后我们自己那个出入让也要变化的这个东西，数字那个变一下就就 Thế là 变 về sau cái này nếu như mà về sau cái lượng ăn vào của mình nó có cái sự thay đổi thì mình chỉ cần vào trực tiếp đây, mình thay đổi số đi là nó trên bản vẽ nó sẽ tự chạy theo. 그래서 그 트림 라인을 그릴 때는 이게 이제 물론 지금 부드럽게 슬라인을 한번 만든 건데 그 부드럽게 돼 있더라도 그 0.1mm 이내에서 약간 좀 조정을 해주는 게 그 스틸 만들기에 좀 편하게 잘 만들어져요. 왜냐면은 그대로 고지고대로 만들게 되면은 시간이 너무 많이 걸리고 저희가 100분의 1mm까지 이거를 조정할 필요는 없기 때문에 공차를 0.1로 해서 만드는 게 편합니다. 这个线嘛，他们自己提供的线嘛，这个线我们自己重新那个调一下，0.1毫米公差就 OK 了嘛。太多的话那个也不好做。 Thế là cái đường này ấy, thì là cái đường người ta đưa sẵn cho mình đúng không? Thế là mình sẽ khống chế cái zoom size của nó là chỉ có 0.1 thôi. Bởi vì nếu như mà nhiều hơn đấy thì là nó sẽ rất là khó làm. 그래서 이거 만드는 방법은 저 원빈 저 친구 한 거랑 똑같으니까 굳이 설명 안 하고 빨리 만들게요. 这个做法跟文斌一样，就是没有说明就这样直接做。 Tức là bởi vì cái cách làm là giống cái làm của con pin nên là ông ấy sẽ không nói rõ nữa mà ông ấy sẽ làm luôn nhá. 이게 그 트림 라인 이제 식입된 날부고요. 这个是出入让，特林奈这个出入让的那个面。 Đây là cái mặt mà có mặt mà biểu thị cái lượng ăn vào ấy của cái đường streamline nhá. 그다음에 여기다가 이제 5mm하고 30mm 옵셋된 거를 여기다 미리 도시를 해놓을게요. 现在开始那个就相块的那个形状面。 Đây là cái bề mặt die face của cái miếng steel nhá.
아, 이거는 스타티디에 너무 이게 하얀 베이스들이 너무 깊어가지고. 이렇게 편하게 5mm라고 바꿔주고요. 아, 이거 다 만들려니까 시간이 오래 걸리겠네요. 일단 이렇게 스틸 모양을 이렇게 만들게 되고요. xin大概就这样做一个 style 그러면 cái 이제, này làm mình style nhá. 그럼 이제 1번 스틸이 이렇게 완성이 됐다고 이제 치고, 对，就这样那个第一个 style 就这样完成了。 Như này là đã có thể đã hoàn thành được cái miếng steel đầu tiên rồi. 이거를 한 방에 만들면은 그 저 친구 한 것처럼 이제 물론 요거를 바꾸면 되긴 되는데, 이거를 그 이 방 안에다 스틸을 다 만들 때는 얘를 카피를 해서 붙이면 더 빨리 만들 수가 있어요.
他的话那个文斌的话就一个一个单独一个一个做嘛，他的话那个一个里面全部都做嘛，所以是这样做的话，这做一个做那个另一个是这个 copy 一下嘛，然后那个 trimline 替换一下嘛。Thế là như của Vấn Bin thì sẽ là làm từng cái một độc lập, còn của ông ấy thì ông ấy sẽ làm là trong một cái ông làm toàn bộ mọi cái. Thế nên là cái miếng steel thứ hai thì sẽ là copy từ miếng steel số 1 xuống, sau đó thì thay đường streamline. 그래서 이제 1번을 만들어 놓고 2번을 카피를 해서 이름만 바꾼 다음에 이 조인만 바꿔주면은 这样的话，第一个做好嘛，第二个那个也 copy 一下，之后那个第一个的那个是 join 那个替换就可以了嘛。Đấy, như này là ông ấy chỉ có thay mỗi cái bước thay cái đường streamline và là nó thay đổi rồi đúng không? 第一个做，第二个也是跟这个一样做一下嘛。 이런 식으로 이제 먼저 이 뼈다구만 만들어 놓는 거죠. 先就这样那个什么，基本上想用的东西先这样做一下嘛。 Đấy, với cơ bản là như thế này. 가끔 이렇게 에러가 나는데 이거는 이 안에서 잡기가 좀 쉬워요. 비교적 这个 딴 这个东 거보다는. 西有的是这样有错误嘛，这样的那个比较那个这个有错误也是比较那个好处理嘛。 Thế là cũng có những cái thì nó sẽ có bị lỗi đúng không? Thế là nhưng mà khi mà mình xử lý cái lỗi làm theo cách này thì mình xử lý lỗi nó cũng sẽ nhanh hơn. 그러면 이런 식으로 이렇게 스틸을 여기서 쫙 만들면은 일단 이 페이스가 금방 만들어지죠. 这样一个一个这样全部这个里面做的话，这个面全部要这样快点就做出来 Như thế 嘛。 này từng cái một thì là cái surface nó sẽ rất nhanh để hoàn thành rồi. 이제 그렇게 해서 만들어진 게 이제 요겁니다. 按照这个方法，那个已经做好的东西是这个东西嘛。 Đấy, đây chính là cái mà ông đã làm được rồi. 그래서 이제 솔리드를 올리는 방법은 아까 그 스틸 만들 때 제가 요면까지 만들고 요면을 안 만들었는데 시간이 걸리고서 안 만들었는데 이렇게 만들어졌다고 치고 여기서 이제 다시 설명을 해드릴게요. 现在刚才那个做的时候，那个就外面那个地方做了嘛，这个里面这个东西没做了嘛，你们做的是这个也是肯定全部做嘛，为什么刚才那样做的那个时间太多了嘛，所以就这样你们自己做嘛，他做的时候已经做这样做嘛啊。 Thế là bởi vì đáng nghĩa là phải có cả cái ngoài cả cái trong đúng không? Thế nhưng vừa nãy là ông ấy chỉ làm mỗi cái ngoài thôi, bởi vì là cái chỉ diễn giải cho các em cái cách làm của cái bên ngoài thôi, bởi vì nếu làm tất thì thời gian nó nhiều. Cái này là các em có thể tham khảo thêm, các em tự làm. 그래서 이제 이렇게 어퍼스틸 01이라는 거 만들고 这样就做一个什么 upper steel 01嘛，第一个 steel 嘛。 Cái upper steel 01 nhá, miếng steel đầu tiên. 그 다음에 요거는 이 스틸에 대한 스케치와 플랜을 정의하는 폴더인데요. 이 이제 H라 그래서 각 스틸의 높이를 따는데 다시 보여드릴게요. 이 높이는 그 가급적 이 축의 DDL에서 높이를 인출하는 게 좋아요. 这个是어디 갔어요, 그거? 이거죠. 네. 这个是就这样的，这个是这个每个 steel 的那个高度嘛，控制的那个高度的基准面嘛，这个面是从这个 DDL 这个东西，从那个 DDL 做的啊。 Cái H này là cái mà nó khống chế cái cao độ của từng miếng steel đúng không? Cái mặt của mà khống chế cao độ thì là cái này là nó sẽ dựa vào cái DDL kìa. 그래서 이 플랜1을 쓰긴 썼는데 이 기준면이 他做的是那个东西从那个 offset 嘛 offset from plane 嘛，那个点的那个基准面是就这个意思嘛 DDL 这个。 DDL 的面对。 지금 여기 앱솔루트로 되어 있는데 이걸 DDL의 요 축으로 만드는 게 가장 좋아요. 这个变成 DDL 嘛，这个都很重要。 Cái này là rất là quan trọng nhá. 그래서 그런 식으로 이 플랜을 다 만들고 这样就一个一个全部都做一下。 Cái này là từng mặt một nó sẽ ra. 그 다음에 스케치를 이제 보통의 카티하는 분들은 이 안에서 스케치를 그리는데 이 스케치는 가급적 여기다 같이 몰아놓는 게 좋아요. 它 sketch 画的时候一定这个也是不要这个 upper steel 这个里面嘛 sketch 的话全部这个 SK 这个里面全部这个里面全部那个整理出来。
Thế tức là ông ấy vẽ sketch cũng thế, sẽ là không vào từng cái miếng steel một để vẽ sketch riêng cho nó, mà ông ấy sẽ vẽ sketch riêng toàn bộ sketch ở phía ngoài cái chữ cái folder SK đây kìa. 여기다 새로 만드는 걸 보여드릴게요. 给你们看一下这个，重新做一个 SK 里面有个 sketch。 Làm thử một cái sketch cho các em xem nhé. 이 스틸 사이즈보다는 스케치가 커야 되니까 좀 크게 이렇게 그려가지고 这个 sketch 的肯定比这个那个面大嘛，面这个小的话肯定那个现在这个东西这个那个什么那个 sketch 这个 steel 的那个 solid 嘛，所以就肯定比那个大嘛。 Thế là bởi vì là cái steel là những cái chỗ là phải chịu lực đúng không? Thế nên là cái sketch này bao giờ là ông cũng sẽ vẽ to hơn cái surface. 그래서 이 스케치를 나중에 이제 이용하기 때문에 이 스케치도 잘 관리를 해야 됩니다. 这个 sketch 也是以后全部都用嘛，所以说这个 sketch 也是一定要管理好。 Thế là cái sketch này là về sau mình cũng đều phải sử dụng nó, nên là mình cũng phải quản lý nó cho nó tốt. 먼저 이렇게 바디를 크게 그리고 先这个 solid 那个大一点那个画出来。 그다음에 저희가 그 만든 모델은 여기까지밖에 없기 때문에 이거 이 상태에서 자르면 에러가 나거든요. 그러니까 이 높이를 먼저 잘라줍니다. 높이를 先那个高度嘛，高度那个从面这里嘛，比那个高的话肯定那个是错误的嘛，所以说那个也是面这个 solid 的高度也是那个控制一下。 Thế là bây giờ sẽ chỉnh lại cái cao độ của cái khối mà mình đùn lên này nhá. 높이를 만들 때부터 아예 그냥 그 면에다가 만들어 버리면 안 돼요, 근데. 어떤 높이요? 이 면 높이에 맞춰 갖고 그냥 이렇게 만들어서 다시 또 잘라야 돼요, 이렇게. 아예 만들 때. 아 물론 그래도 되는데 예. 여기 지금 이 기준이 여기잖아요. 예. 그러니까는 어딜 가더라도 변화가 없죠. 어딜 가더라도. 이게 아무리 높이가 변하더라도 예. 여길 기준으로 작업을 하면은 예. 변화가 없죠. 그래서 근데 지금 솔리드를 만들어 놓고 다시 한번 또 잘랐잖아요, 지금 예, 이제. 예. 그럼 명령을 2번을 써야 되는데 그렇죠. 아예 처음에 솔리드를 만들 때 저 명 기준으로 만들어 버리면 안 되냐고요. 그럼 이제 이면이 예. 이거보다 높을 수도 있고 낮을 수도 있잖아요. 예. 그럼 에러가 나죠. 아, 그래서 다시 잘라야 예. 되겠다. 그리고 에러를 줄이기 위해서 他是刚才那个做那个什么 solid 之后你要再剪掉了嘛？以后为什么这样做？我问他嘛，为什么不按这个面做嘛？做的时候按这个面做一下好一点嘛？他说这样做的话，以后这个面变的话，那个是跟那个一起变，所以说这样的容易那个出问题嘛，所以说单独处理那个东西。就是说是不要以那个面剪对掉，不要一个面，是先做了之后呢再切嘛，再切嘛。Tức là sếp có hỏi là tại sao mà vẫn cắt đến cùng cái cao độ với cái mặt màu xanh ở giữa ấy kìa, thì tại sao vào cái lúc mà làm cái khối này, đùn cái khối này không dựa vào cái mặt đấy để đùn cái khối ra, thì ông ấy có giải thích là ông ấy sẽ đùn lên trên, đùn tận cao lên trên, sau đó ông ấy cắt đến cái cao độ mà ông ấy cần, bởi vì nếu như mình dựa vào cái mặt màu xanh đấy để mình đùn ra cái khối đấy, tức là đùn ra cái cao độ đấy, thì là về sau mà khi mà mình muốn điều chỉnh cái cao độ đấy, mình đã điều chỉnh cái cao độ đấy thì là cái miếng steel của mình nó sẽ thay đổi theo, hoặc là cái miếng steel của mình nó thay đổi thì cái cao độ đấy là nó tự khắc nó lại cũng thay đổi theo. Thế nên mình sẽ không ràng buộc nó vào với nhau, mà mình sẽ kéo nó lên cao và sau đó mình cắt nó đi theo cái cao độ mình mong muốn. Đó. 그리고 이거를 쓴 이유가 하나 더 있는데, 이렇게 면을 선택해서 색상을 칠하는 것보다는 잘린 명령에다 색상을 칠하는 게 나중에 색상 바꾸기가 편해요. 这个为什么这样的呢嘛？这个 split 嘛，这个命令刚才那个用了嘛，是不是？我们以后那个什么颜色肯定要涂颜色嘛，涂颜色都也是不要点这个面上这样涂颜色，
这个点这个命令上那个涂颜色的话以后好管理嘛，就这个意思。 Thế là về sau là ví dụ như những cái mặt mà mình cắt này là mình sẽ phải bôi màu lên trên cho màu cho nó đúng không? Thế là mình không nên là kích vào cái mặt đấy để mình bôi màu mà mình sẽ kích vào cái chữ split đấy, xong sau đó mình bôi màu. 그리고 이 밑에 바닥 그릴 때도 이게 한번 잘려지면은 굉장히 편하게 그릴 수 있습니다. 제가 바닥 그릴 보여드릴게요. 现在这个下面那个solid现在开始做嘛，那个有那个这样做的话，那个比那个更好那个做嘛。 Giờ tiếp tục làm nhá. 제가 이 스케치를 밖에 빼두란 이유가 이 스케치를 많이 이용한다 그랬잖아요. 그래서 지금도 이렇게 이용하면 됩니다. 여기서 여기를 0으로 걸고 为什么他那个是刚才那个我这个 sketch 嘛，单独管理嘛，这个 sketch 做的也是跟着这个参照做的嘛，这样的那个比较那个好管理嘛。 Đấy, như thế này là những cái bước làm của ông như này là đều là để mục đích là về sau ông ấy sẽ có thể quản lý những cái sketch tốt hơn. 지금 제가 여기 스케치에다 지금 선 하나만 그렸는데 他现在刚才那个画的时候，那个这个 sketch 上那个就做一个线嘛，做一个线嘛。 Vừa nãy là ông ở trên cái sketch này ông là đã có làm một cái đường kéo một cái đường thẳng rồi đúng không? 또 두께가 30이라고 치고 厚度30毫米的情况下， Cao độ 30 mm nhá. 방향만 맞으면 方向对的话， Hướng. 자동으로 채워져요. 自动那个是这样的补 Nó 了 tự。động như thế. 그래서 여기 아까 미리 자른 겁니다. 所以说提前先剪掉了嘛， Thế nên là cái ngay từ lúc đầu bước đầu là ông ấy đã cắt đi rồi đấy. 理解了吗？ Hiểu chưa? 물론 높이도 다 변화가 되고요. 所以说这个什么过渡也是一起那个这样的可以变化嘛。 Đấy, cao độ là nó sẽ tự thay đổi theo. 그 다음에 요 빼놓은 목적이 또 따로 있는데 잠시만, 또现在有没有问题？ Đến đây có vấn đề gì không? 没问题，你 Hả? không có vấn đề. Em hỏi như khi mà mình dùng cái khối này thì mình cho nó trực tiếp với lại cái brand nó với lại cái split nó đâu phải nó đâu. 他说他还是觉得那个刚刚那个以那个面啊，那个蓝色那个面切掉，还是那个先把它那个做成一块嘛，然后就再切掉，也是他们觉得是一样，没什么区别。 지금 하는 얘기가 저 면으로 해서 만드는 거하고 이게 스플릿 자른 거하고 큰 뭐 차이를 못 느끼겠다는데 어떤 차이가 왜 그렇게 만들었는지 아직까지 그 차이를 모르겠다는 얘기입니다. 아 이거를 왜 길게 만들어가지고 그러니까 스플릿을 왜 썼냐 이거지. 이제 스플릿을 굳이 스플릿을 쓸 필요가 있냐 이거지. 처음부터 만들 때 아예 그 면 기준으로 만들어버리면 되는 거 아니냐. 그러면 이제 그 색상을 칠할 때 이렇게 이 면을 찍고 색상을 칠하잖아요. 그거는 나중에 이렇게 꼬이면 수정하기가 힘들어요. 근데 제가 지금 여기다 색상을 칠했는데 이거를 이 패드를 나중에 그렸기 때문에 지금 색상이 없어진 건데 이거는 위치만 바꾸면은 색상이 그대로 살아나요. 이게 지금 너무 이게 짧아서 그러는데 그러면 이 색상이 언제든지 이거는 한번 경험을 해봐야 돼요. 나중에 이 다이에서 색상이 한번 꼬이게 되면은 그 색상을 잡기가 굉장히 힘들어요. 그러니까 색상을 아무리 바꾸고 싶어도 안 바뀌어요 이게. 그러면 이제 일단 색상을 위해서 일단 그렇죠. 명령을 그렇죠. 쓴 거네. 他说那个颜色嘛，我们那个所有的那个加工的地方都要颜色嘛，是涂颜色嘛。涂颜色的时候，我们那个没有那个命令的话，我们自己涂颜色的时候，有的时候那个这个很乱嘛。你这个是一个 style 嘛，你里面很多 style， 然后很多那个后面还有很多皱嘛。结果以后我们想那个涂颜色的时候，这个不好涂嘛。这样的时候，他说呢，就这样做有，咱们那个给一个那个 split 这个什么，这个分离嘛，分离命令用的话，就这里那个涂颜色的话，他自己那个一定好那个涂嘛，好管理。Tức là vì bây giờ nhá, toàn bộ có phải là như cách làm của các em như nào không cần biết nhá, như cách làm của các em thì có phải là các em về sau các em khi các em tô màu là các em sẽ phải từng cái mặt mà các em cắt ra các em tô màu không?
đúng không? Thế còn ông ấy như thế này là ông ấy sẽ cho tất cả những cái mặt mà ông ấy cắt theo kiểu đấy vào cái phần split của ông ấy, và sau đó là khi ông ấy tô màu, ông chỉ cần tô mỗi cái split đấy là toàn bộ những cái mặt như thế là cái màu sắc của nó sẽ thay đổi theo. 이거 그렇게 중요한 건 đúng không? 아닙니다. 사실. 这个没有那么重要，但是那个涂越了涂颜色。 Cái này không có cái gì nguy hiểm lắm, chỉ có vì là đổi màu thôi, mình màu sắc thôi. 但是涂颜色也是以后很多那个要花时间嘛，是不是？ Thế nên là nhưng mà bởi vì là cái tô màu sắc ấy là nếu như mà em mà tô thì nó cũng sẽ rất là mất thời gian đúng không? Thế như này là cái bước này nó sẽ tiết kiệm cái thời gian của các em hơn. 그다음에 이 스케치를 밖으로 빼란 진짜 이유가 있는데 이거 플랜을 만들기 위해서 빼낸 거예요. sketch 为什么单独那个这里那个整理出来嘛？现在开始这个说一下那 Bây 个。 giờ nói là vì sao mà lại sắp xếp riêng một cái phần sketch riêng ra như thế nhá. 这个是做那个基准面的时候，那个做面的时候那个东西，这个东西这里。 Đây là khi mà mình làm cái bề mặt tiêu chuẩn. 나중에 이게 이제 백업이 될 텐데 이 백업을 나중에 그리려면은 이게 굉장히 불편해요. 바뀌고 그러니까 백업을 아예 이 스케치에 관리를 하게 되면 편하게 만들 수 있습니다. 그래서 백업을 만들고 以后这个他们这个那个所有的那个 stil 后面要 backup 嘛，做 backup 的时候那个就这样做的比较好做嘛。 Thế là về sau là mình mỗi một miếng steel phía sau của nó đều phải có backup đúng không? Thế là mình sẽ làm như này thì nó sẽ dễ hơn một chút. 그래서 이 스케치를 뭐 자기가 편한 대로 위아래로 트랜스레이트를 시키면은 这样有 sketch 的话，那个我们自己想他想那个 copy 呢，什么移动呢，都以后都可以用嘛，这样的。 Đấy là có sketch này thì là về sau là em cũng muốn copy hay là di chuyển thì nó cũng sẽ 现在那个 nhanh hơn. sketch 你 copy 了吗？ Bây giờ đang copy sketch đấy nhá. 그래서 요 두 선을 기준으로 이제 면을 만들 수 있으니까 그래서 한 겁니다. 他用那个两个线做一个面， 투라인 Em dùng 突然那个 đây là ông ấy dùng cái lệnh mà dùng hai cái đường để tạo thành một mặt phẳng. 요 라인과 요 라인을 찍어주면은 거기에 맞는 플랜이 생겨요. 这个嘛，两个面 hai cái 两个 mặt 线 đấy, 用下来 hai 做 cái 一个 đường đấy 面。 để tạo thành một mặt phẳng nhá. 그러면 이게 이 스틸 요거에 대한 백업면이 생기는 거죠. 这个是它的那个 steel 的 backup 面。 Đây là cái mặt của cái backup steel. 마찬가지로 스틸 2도 이렇게 백업을 만들 수 있어요. 这个是 backup 面。 Đấy là mặt của backup nhá. 그러면 나중에 이 스케치만 변화를 시키면은 이게 서로 틀리더라도 백업이 자동으로 잘 안 보이는데 자동으로 백업 플랜을 추출할 수가 있는 거죠. 这样的话，那个什么，这个和这个 steel 那个 steel 不一样，也变化之后也是这个什么这个东西，这个面做出来嘛。 그러면 나중에 이게 무슨 한번 백업을 한번 그려보고 한번 얘기를 했거든요. 구체적으로 뭔가 이해가 잘 안 가는데. 그럼 이제 나중에 다이를 그릴 때 예. 요 스틸을 카피해 가지고 예. 여기에다가 백업을 그리면은 예. 이 스틸 이 스케치가 변하면 다 따라가는 거죠. 다이도 따라가고 얘도 따라가고. 就这个意思。以后我们自己这边有 backup 嘛，是不是？backup 和那个模具上有 backup 一样嘛，一个面嘛，是不是？如果这个 backup 修改的话，以后那个面那个模具的 backup 也是一起动嘛。所以是那时候这个面用一下嘛。这个面用的话，这个 steel 的 backup 也是移动，模具的 backup 也是一起动嘛。所以是用的这个面用一下，那时候也。 Bởi vì là vì sao mà ông phải tạo ra cái mặt của cái backup này là bởi vì là về sau cái miếng mình bây giờ đang làm backup của steel đúng không? Thế về sau khuôn cũng sẽ có backup. Thế nên là khi mà ông ấy di chuyển cái mặt này, ông ấy thay đổi một cái gì đó, thông số gì đó trong cái mặt này thì cái backup của cái miếng steel ấy nó thay đổi và cái backup của cái khuôn nó cũng sẽ thay đổi theo. 就我们现在很多图纸这样的，我们是有一个东西移动之后，那个是没有跟着一起动嘛，我们模具是这样做的，就没有关联嘛。这样做的话，关联嘛，是不是？模具动啊，这个也是动，这个 steel 移动的话，那个后面 backup 也是一起动嘛。
Vì là trước Thế là bởi vì là khi mà mình làm này thường là mình không chú ý đến là những cái mà nó liên quan đến nó, tức là mình sửa cái chi tiết này nhưng mà những cái mà nó liên quan đến những thông số liên quan đến nó ở những cái vị trí khác thì nó lại không thay đổi theo. Thế với cái cách làm của ông ấy như thế này thì là cái mặt này nó thay đổi, cái backup của cái miếng steel nó thay đổi và cái khuôn, những cái gì liên quan đến nó của cái khuôn nó cũng sẽ thay đổi theo. 그래서 조금 더 이렇게 응용을 하다 보면은 요 백업 플랜이 나왔으니까 여기서 5mm씩 앞으로 당긴 플랜을 구해가지고 요거를 자르면은 5mm가 뜨겠죠. 그러면은 백업 그리기가 나중에 편해집니다. 한번 해보면은 이 스틸 기준으로 요 플랜에서 5mm 옵셋한 요 플랜으로 잘라버리면은 5mm가 이렇게 뜨겠죠. 그러면 나중에 여기다 백업을 5mm만 돌출시켜서 그리고 편하고 다이도 요 플랜을 이용해서 5mm씩 그리고 그리면 다 연동이 되는 거죠. 이제. 这个是就这个意思嘛。我们那个如果那个什么 backup 5毫米的情况下，这个东西在那个这里这个嘛，5毫米嘛，offset 嘛，因为这个的话以后我们自己都好管理嘛，什么东西。 예를 들어 Quy 보면 định tha sự 5 mỉ. Tức là bây giờ mình sẽ đều mặc định là từ cái mặt của cái miếng steel đến cái mặt của cái backup ấy là nó khoảng cách của nó là 5 mm nhá. Thì về sau mình sẽ dễ quản lý hơn. 백업 안 하나. 진짜 그래서 괜히 백업 이거 줘주라 이거. Thử làm một cái backup nhá. 문빈리에서 또问一下吧，不明白东西啊。 이렇게 백업을 만들고 이 백업을 주장 저 백업 백업으로 컷을 시킨 다음에 좀 내가 용 백업면 剪掉. Sau đó thì dùng cái mặt của cái backup ấy để cắt đi. 컷면을 색상을 바꾸고 큰 내가 면 颜色修改一下. Màu sắc sửa. 그 다음에 봤어요. 강호조 아세이. 자, 合了嘛. 그러면 나중에 이 면들은 얘 스케치 얘를 관리하면은 다 이게 바뀌는 거죠. 这样的那个 sketch 修改的话，那个跟着一起走嘛。 Như thế này thì khi cái sketch nó thay đổi thì cái đường cái mặt của cái miếng backup cái nó cũng sẽ thay đổi theo. 就这个意思。为了那个 나중에 타이츠 管理什么的，全部都。 Nên cái này là nó sẽ tốt hơn cho cái việc quản lý cái các thông số của mình sau này. 这样的我们那个 sketch 修改的全部跟着一起动，全部。 Thế nên là khi mà cái sketch nó thay đổi thì tất cả những cái gì liên quan đến nó cũng sẽ thay đổi theo. 全部都管理的问题。 Đây là nó chỉ tốt cho cái việc mà các em quản lý những cái thông số của các em thôi. 比如那个做 style 的时候，那个很多东西嘛，是不是？那个这个 style 在这里，这个那个是在那面，这样的话那个不好管理嘛。所以说那个 style sketch 单独那个里面做管理一下，然后那样做的话比较好管理的意思。 Thế là về sau mình làm thì có phải là mỗi chỗ một miếng steel không? Thế thì nếu mà mình làm tất cả sketch vào như thế này ấy, thì là nó sẽ dễ quản lý hơn. 그리고 저 같은 경우에는 이 폴더 이 방 안에서 아예 그 다이 쪽에 붙는 더미까지 같이 그려요. 그러면 더 빨라집니다, 작업이. 그거를 한번 보여드릴게요. 它的话在这边嘛，跟那个 style 的那个桌面也是全部这里一起做。现在开始那个给你看一下。 Thế là bây giờ là kể cả là cái bề mặt của cái steel cũng thế, ông ấy cũng sẽ làm theo hết, làm theo vào đây hết. 这样的以后管理也是好管理啊。 đều là tốt cho cái việc quản lý sau này của các em. 그래서 스틸의 바닥면을 일단 요 명령을 이용해서 익스트랙트 명령을 이용해서 요 바닥면을 하나 떼어냅니다. 先 style 的那个下面那个用这个命令一个那个做一下。 底面à? 底面。 K러면 bắt đầu là làm việc với cái mặt đáy của miếng steel nhá. 这个弄出来。 그러면 이렇게 띄어졌죠? 这个嘛copy了那个下面底面的那 copy 了一个。 Copy cái mặt đáy đấy nhá. 그럼 띄어진 면에 바깥 라인을 또 띄어요.
那个面的那个边线也是现在在做一个。 Đấy là cái mặt, tức là cái đường biên bao quanh cái mặt đấy là mình cũng làm một cái. thấy chưa? 그러면 이 스틸의 외곽 라인이 인출이 되는 거죠, 이제. 这个是 steel 的外面线嘛，是不是？ đây là cái đường bề ngoài của cái miếng steel đúng không? 그러면 이거를 그냥 스케치로 패드를 쏘게 되면은 하나의 바디가 생기는 겁니다. 用这个用像那个做一个 pad 的话，这个东西一个那个 solid 嘛。 đấy là dùng như này để đùn lên một khối nhá. 이렇게 바디가 생기겠죠? 이거는 스틸하고 1대1 사이즈입니다. 跟 steel 一个大小嘛。 kích cỡ là giống với miếng steel. 그래서 색상을 칠하기 위해서 저는 항상 그 자를 색상 때문에 고생한 적이 있어서 색상을 집어넣을 때 항상 이걸 스플릿을 이용해서 색상을 주거든요. 他说那个这个也是那个以后要那个涂颜色嘛，涂颜色的也是全部那个 split 命名先切一下就在这里那个做涂颜色。 thế xong là bởi vì cái này là về sau cũng sẽ phải tô màu cho nó, thế nên là ông ấy cũng sẽ cho một cái split và xong sau đó thì ông ấy chỉ việc là tô màu sắc của cái split đấy thôi. 这样的以后那个涂颜色也是好涂嘛，那个所有的 split 上都要涂颜色的就 OK 了嘛，这样的。 đấy thế này là về sau khi mình tô màu là mình sẽ tô toàn bộ những cái split thôi là được. 그래서 아까 인출한 선에 요 백업만 따로 이 명령을 프로젝트 명령을 해가지고 따로 스케치를 걷어내요. 따로 인출을 하는 这个 거죠. 是那个 sketch 里面进来之后，就那个 backup 那个地方线嘛，那个单独那个做一个那个什么做出来那个两个线嘛，project 嘛。 Bây giờ là sau khi mà cái đường backup của cái steel vào là mình cũng làm riêng cho nó ra một cái. 그래서 얘도 백업으로 한번 잘라주고. 然后这样做下之后，那个这个也是那个用 backup 那个面先切出来，切掉。 Thế sau đó thì là mình cũng sẽ dùng cái mặt của backup ấy là mình cắt nó đi. 这样就。 그래서 얘를 아세이를 하게 되면은 이 스틸의 바닥면이 생기는 거죠. 다이축에 붙이는 这个是 바닥면. 那个 upper die 的那个什么那个 solid 的嘛，面呢，是不是差不多桌面和那个 backup 嘛一起做了嘛？ Đấy, như thế này là tức là em đã làm được cả cái mặt đấy này, cái backup này và cái bề mặt của nó nhá. 这样做那个什么 steel 有变化，跟着一起一起动嘛。 Thế nên là nếu steel nó có sự thay đổi là tất cả những cái là bề mặt này hay là backup cái nó cũng sẽ thay đổi theo. 그래서 간혹 이게 1대1이 뭐 이렇게 5mm 크게 해달라거나 작게 해달라는 업체들은 여기다가 티크니스를 주거나 뭐 그런 방법으로 간단하게 수정할 수 있어요. 한번 해보면은 有的公司那个什么比那个 steel 大或者是就小嘛，是不是桌面嘛？这样的时候也是现在处理。 Thế đây này, có những cái công ty thì là cái bề mặt của cái miếng steel nó sẽ to lên hơn hoặc là nhỏ hơn cái miếng steel nhá. Thì bây giờ ông ấy sẽ xử lý. 아 이거 좀 에러가 왔네. 어디 갔어? 그 수정 방법이 좀 전에 제가 티크니스를 줬는데 티크니스가 에러가 났거든요. 그럴 때는 여기서 패드에서 他刚才那个想用那个 thickness 的命令嘛，那时候有的时候那个有错误的时候就这样做。 Vừa nãy ông định sử dụng cái lệnh thickness ấy, thì nhưng mà bây giờ là nó báo lỗi rồi thì ông sẽ chuyển sang dùng cách này. pad 上这个东西，这个你用。 Pad nhá. 그래서 이걸로 쓰게 되면 5mm 이렇게 줄어들어서 만들 수도 这 있어요. 样嘛。 Đấy. 他们要求就这样子的话，就这样做嘛。 Nếu như người ta yêu cầu là cái bề mặt nó nhỏ hơn miếng steel thì mình sẽ làm như này. 그래서 뭐 요거 5mm 늘리고 줄이는 거는 뭐 카티아 쓰는 사람이면 거의 쓸 수 있으니까 요런 방법으로 만들면은 좀 빨리 편하게 만들 수 있어요. 就这样做的话，那个什么比较那个做的简单一点，快一点。 Thế này là cái thời gian làm nó cũng nhanh hơn một chút nhá. Những cái bước làm nó cũng dễ hơn. 就这个意思嘛。steel 做的时候，那跟他那个有关联的东西一起弄一下，然后这个那个全部一起躲进来就那个处理一下。 Cái nguyên lý của cái việc làm này là tức là những cái gì liên quan đến steel là mình cùng làm cùng một lúc với lại cái bước làm miếng steel. 그러면 이제 그 다이의 더미 쪽은 됐고요. 그다음에 이제 볼트를 넣는데 제가 볼 때 볼트를 스틸에다가만 지금 설치를 하고 다이 쪽에는 볼트를 안 그리는데
스틸에 볼트를 그릴 때 같이 다이도 그리면 그 시간이 얼마 안 걸리는데 같이 그렸으면 저는 좋겠어요. 그래 시간이 빨라집니다. 现在他说那个现在就装 bolt 嘛，嗯 bolt 做的时候，我们那个看图啊，我们那个结构图看图，结构图上没有打洞嘛，他的话结构图上也是一起打掉，一起打掉嘛，一 Bây 起 giờ 处理 đến bước 掉。 làm bu lông nhá. Thế thì ông ấy xem cái bản vẽ kết cấu của mình ấy là khi mình làm bu lông là mình chưa đục cái lỗ của cái bu lông này. Thế nhưng với ông ấy làm thì ông sẽ đục luôn từ bước này. 所以说那个做 steel 的时候，那个一起全部处理一下，这样说那个装进去了，它自己已经空已经自己打了。 Thế là khi mà cái bước làm steel của ông ấy là ông ấy đục lỗ luôn cho cái bu lông đấy. Là về sau đỡ mất cái công phải đục lại nữa. 볼트를 그릴 때도 이렇게 임의적으로 혼자 그리지 말고 이렇게 만들어져 있는 볼트를 파워카피를 이용해서 그리면 빨리 그릴 수 있으니까 시간이 얼마 안 걸릴 거예요. bolt 那个也是做的时候也是不要那个他自己单独画，已经做好的东西拿过来用一下嘛。 Thế là bu lông thì mình cũng không tự vẽ, là những cái nào đã làm sẵn rồi thì mình lấy và mình dùng thôi. 그 제가 만든 볼트 기준으로 볼 때 요 인풋 값이 두 개가 있는데 메인 액세스와 플랜. 그 메인 액세스는 상형이면 상형, 하형이면 하형의 축을 찍어줘야 됩니다. 这个是他自己做好的东西嘛。main axis 是就那个什么，如果上模到上模那个选择那个上模的坐标，下模到下模的那个选择他自己坐标嘛。 Cái này là cái mà ông đã làm sẵn rồi nhá. Cái trong cái main axis ấy, thì là nếu như mà khuôn trên thì em là chọn cái hệ tọa độ của khuôn trên, mà khuôn dưới thì em chọn hệ tọa độ của khuôn dưới. 그 스틸 1번의 볼트의 바디니까 01로 바꾸시고 bolt 做一下那个 steel 第一个那个是那个第一个 steel 的那个什么 bolt 嘛，那个是做一下零一嘛。 Thế trong cái phần bu lông này là bắt đầu làm từ cái một nhá. 요거는 그 이제 볼트와 핀의 피치, 그다음에 볼트의 뭐 M 몇이고 이런 것들 정하는 파라미터입니다. 这个什么 bolt 大小呢 bolt 那个 pitch 呢那个的。 Kích cỡ bu lông này, cái pitch giữa các bu lông với nhau này. 그다음에 첫 번째로 스타트 포지션을 얘는 다웰핀을 기준이니까 다웰핀 하나를 기준을 잡으시고 이 정도에 놓겠다 그러면 임의대로 놓고요. 这先大概一个定下来嘛。 Đại khái là mình sẽ định vị trí một cái nhá. 두 번째 포지션을 여기서 그 내가 원하는 위치에 이렇게 십자가만 찍어주면은 要的地方要再点一下就可以了嘛。 Chỗ nào mình cần đặt nó vào thì mình kích vào nó. 대충 이렇게 찍어주면은 볼트가 거기에 들어갑니다. 大概就电阻它自己自动进去了嘛。 Nó tự động vào rồi. 그 다음에 첫 번째 여기 맞춤핀이 있고 두 번째 맞춤핀을 찾을 때는 여기 가서 요 두 번째 맞춤핀을 찾아주면 돼요. 这个是第一个 pin 嘛，然后第二个 pin 嘛，定下 Thứ 来。 hai. 刚才就那样就定下来就可以了。 Đấy, định vị cho nó. 그러면 기본 뼈다구가 들어왔으니까 얘를 핀 보스로 아세이를 시키고요. 已经都进去了嘛，然后现在跟那个 pin 那个里面现在那个阿西。 Bây giờ sẽ ép nó lên phía trên. 그 다음에 리무브 파트도 아세이를 시키고요. remove 是那个要那个打洞嘛，打洞的东西要阿西。 Đấy, về sau mình sẽ phải đục lỗ nữa. 그러면 스틸에 볼트와 핀이 자동으로 생기고요. bolt pin 就这样的 OK 了嘛。 Đấy, bu lông pin thế này là được rồi. 요거는 나중에 다이 본체에 아세이를 시키시면 됩니다. 这个是那个跟那个 holder 上嘛，阿西的东西，这个是跟那个 holder。 这个是那个以后要 holder 打通嘛，打洞嘛，那个也是那个打洞都是用那个东西啊。 Đấy, bây giờ là bởi vì về sau là mình sẽ phải đục những cái lỗ bu lông này đúng không? Thế nên là mình sẽ làm luôn như thế này. 这样的 holder 上那个他自己那个装那个阿西的话，那个 holder 上有打空嘛，自动打 Thế 空。 là bây giờ chỉ cần là mình lắp cái bu lông vào thôi là nó sẽ tự động nó có cái lỗ đấy rồi. 그럼 일단 잠깐만 저 볼트 속성이라든가 색깔이나 이런 것들은 미리 사전에 또 그렇죠. 업체에 사전에 맞게끔 다 지정을 해야 되겠죠. 그렇죠. 이제 여기 넣기 전에 미리 그 파일에 들어가서 색상을 지정해 놓고 와서 이제 넣어야죠. 这个也是颜色呢，什么东西也是先提前那个调一下之后，为什么每个公司不一样嘛，颜色呢什么东西不一样，这个也是控制之后再弄的意思啊。 Đấy là cái này là nó cũng sẽ khống chế được cái việc màu sắc các cái, bởi vì là những cái màu sắc hay cái gì đấy là mỗi một công ty là nó là khác nhau.
그래서 스틸 하나 넣을 때마다 이런 바디 하나씩 생기기 때문에 그 바디를 모아서 이렇게 아세이를 시켜 놓으면은 아세이를 시켜 놓으면 나중에 요거만 다이에 아세이를 시키면 되겠죠. 每个 style 上这里有这样的 body 嘛，这个东西这个每个 style 上都有，那个还有那个 style 这个东西那个装的那个什么本体之后，那个东西和那个本体东西要再装的话，那个东西孔也是自动打的。 Thế là mỗi một cái steel thì nó đều có tất cả những cái này đúng không? Assemble hay là những cái như thế này thì là sau khi mà em đã có cái miếng steel rồi này, sau đó thì bu lông pin em cho vào rồi này thì là em sẽ ép cái bu lông với cái pin vào trong cái miếng steel đấy thì là cái lỗ nó sẽ tự động nó đục ra. 그거는 없나요? 이 안에 그 립싱 탭은 없나요, 근데? 네, 립싱 탭은 위치를 따로 잡아야 되니까 그거는 이제 임의적으로. 립싱 탭 没有， 립싱 탭自己钉，自己钉。 립싱 탭 thì tự định nhá. 그 간단하게 오늘은 상형시트를 요까지 하겠습니다. 先上模就大概就这样，到这里结束。 结束了。 upper die style 结束了。 Kết thúc upper die steel nhá. 然后现在有没有问的东西？ ai 이건 có vấn 물어봐. đề không? 일단 잠깐 스톱 시키고.